Trong cuộc sống hàng ngày, con người thường xuyên bị cuốn vào những ham muốn, tham lam và mong cầu không ngừng. Chúng ta khát khao sở hữu nhiều hơn, mong muốn được công nhận, được yêu thương và được tôn trọng. Tuy nhiên, chính những tham vọng ấy lại là nguồn gốc của đau khổ. Vì càng mong cầu, con người càng dễ rơi vào vòng xoáy của bất mãn và khổ đau. Đó là lý do mà Phật dạy, biết buông bỏ tâm sẽ hạnh phúc, người biết đủ thường sẽ an vui an lạc. Buông bỏ ở đây không có nghĩa là từ bỏ mọi thứ, sống tách biệt với cuộc đời, mà là buông bỏ chấp trước, những tâm niệm rằng chúng ta phải nắm giữ, kiểm soát mọi thứ. Khi chúng ta biết buông bỏ, tức là buông xả những ý nghĩ không cần thiết, không dính mắc vào những điều làm mình khổ tâm, thì tâm hồn sẽ trở nên thanh thản, nhẹ nhàng và đạt được trạng thái hạnh phúc chân thật. Như Phật từng dạy trong Kinh Bát Đại Nhân Giác, tâm không mệt mỏi vì tham dục, không ưu sầu vì ham muốn, an trú trong tịch tĩnh. Một người biết đủ không phải là người không có mong muốn hay ước vọng, mà là người hiểu rằng sự thỏa mãn không đến từ việc sở hữu thêm, mà từ việc hài lòng với những gì mình có. Khi biết tri túc, con người sẽ cảm nhận được niềm vui và an lạc từ những điều nhỏ bé và giản dị xung quanh. Đây chính là bí quyết để giữ cho tâm luôn trong trạng thái an nhiên giữa dòng đời xô bồ. Đức Phật đã từng nhấn mạnh, tri túc thường lạc, nghĩa là người biết đủ sẽ thường xuyên cảm nhận được niềm vui và hạnh phúc. Hãy tưởng tượng, nếu chúng ta luôn chạy theo những điều lớn lao, mong muốn mọi thứ hoàn hảo, liệu chúng ta có thực sự đạt được hạnh phúc hay không? Câu trả lời là không, vì mỗi khi chúng ta đạt được một mục tiêu nào đó, lòng ham muốn lại thôi thúc ta tiếp tục theo đuổi những mục tiêu mới. Đây là một chuỗi không hồi kết của sự bất mãn và không hài lòng. Ngược lại, nếu chúng ta biết tạm dừng, biết trân trọng những gì đang có, thì cuộc sống sẽ trở nên dễ chịu hơn rất nhiều. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật cũng đã khẳng định, không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc, mà hạnh phúc chính là con đường. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng, hạnh phúc không phải là đích đến sau khi chúng ta đạt được những gì mình mong muốn, mà chính là những giây phút ta biết sống trọn vẹn với hiện tại, với những điều bình dị mà ta đang có. Một ví dụ điển hình trong lịch sử là câu chuyện của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Trước khi trở thành Phật, Ngài là một vị thái tử sống trong cung vàng điện ngọc. Nhưng chính vì nhận ra rằng những vật chất xa hoa, danh vọng đều không thể mang lại hạnh phúc chân thật, Ngài đã buông bỏ tất cả để đi tìm con đường giải thoát. Sau nhiều năm tu hành, Ngài đã chứng ngộ được rằng hạnh phúc chân thật không đến từ việc nắm giữ hay sở hữu, mà đến từ sự buông bỏ và giải thoát tâm khỏi những ràng buộc của thế gian. Vì vậy, chúng ta hãy tập cho mình thói quen biết đủ, hãy học cách buông bỏ những điều làm mình khổ tâm. Hạnh phúc thực sự không đến từ bên ngoài mà nằm ở chính trong tâm hồn của mỗi người. Khi tâm ta nhẹ nhàng, không bị ràng buộc bởi những mong cầu, thì dù cuộc sống có đơn giản, chúng ta vẫn cảm thấy an vui và an lạc. Cuối cùng, hãy luôn nhớ rằng, biết buông bỏ chính là con đường ngắn nhất dẫn đến hạnh phúc, và người biết đủ là người có thể sống trong sự bình an và thảnh thơi giữa mọi biến động của cuộc đời. 1. Làm thế nào để tìm thấy hạnh phúc trong cuộc sống? Để tìm thấy hạnh phúc trong cuộc sống, trước hết cần hiểu rằng hạnh phúc không đến với những thứ ngoại cảnh như vật chất, danh vọng hay quyền lực. Nhiều người nghĩ rằng khi có đủ tiền bạc, đạt được địa vị cao hay được mọi người ngưỡng mộ thì họ sẽ hạnh phúc. Nhưng thực tế, những điều này chỉ mang lại cảm giác thỏa mãn tạm thời, không phải niềm vui dài lâu. Đức Phật đã từng dạy rằng, không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc, mà hạnh phúc chính là con đường. Điều này có nghĩa là hạnh phúc không phải là mục tiêu cuối cùng mà ta cố đạt được, mà chính là những giây phút hiện tại khi ta biết trân trọng và sống đúng với bản thân mình. Một trong những yếu tố quan trọng để có hạnh phúc là buông bỏ. Buông bỏ ở đây không có nghĩa là từ bỏ mọi thứ, mà là buông bỏ những suy nghĩ tiêu cực, những dính mắc không cần thiết khiến tâm trí ta mệt mỏi. Khi ta biết buông bỏ lòng tham, sự ganh đua hay những nỗi lo vô ích, tâm hồn sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Đó là lúc hạnh phúc tự nhiên xuất hiện. Giống như khi ta thả một viên đá xuống nước, mặt nước sẽ trở lại phẳng lặng, trong trẻo. Sống trong hiện tại là một cách tiếp cận khác để tìm thấy hạnh phúc. Nhiều người không hạnh phúc vì họ luôn bận rộn lo lắng về tương lai hoặc ám ảnh bởi quá khứ. Họ quên rằng giây phút hiện tại chính là khoảnh khắc quan trọng nhất, nơi mà chúng ta có thể thực sự cảm nhận cuộc sống. Như trong Kinh Niệm xứ,
Đức Phật đã dạy, hãy sống với hơi thở của mình, không bị kéo đi bởi dòng thời gian. Khi chúng ta biết trân trọng từng khoảnh khắc, từ việc ăn một bữa cơm đơn giản, đi dạo ngoài thiên nhiên, hay trò chuyện cùng người thân, chúng ta sẽ cảm nhận được niềm vui bình dị mà sâu sắc. Một cách khác để tìm hạnh phúc là biết đủ. Đức Phật từng nói, Zen, người biết đủ là người giàu có nhất. Không phải ai có nhiều tiền của mới là người hạnh phúc, mà chính người biết trân trọng những gì mình có mới thật sự đạt được hạnh phúc. Khi ta ngừng so sánh, ngừng khao khát những thứ vượt ngoài khả năng, thì chính những gì đơn giản nhất, một mái nhà, một bữa cơm, sự bình yên trong tâm, cũng đủ mang lại niềm vui sâu sắc. Cuối cùng, tình thương và lòng từ bi cũng là chìa khóa để tìm hạnh phúc. Khi ta biết yêu thương và giúp đỡ người khác, niềm vui ấy không chỉ đến từ việc nhìn thấy hạnh phúc của người khác, mà còn từ việc thấy mình sống một cuộc đời có ý nghĩa. Như Đức Phật từng nói, hãy cho đi mà không cần nhận lại, và niềm vui sẽ tự đến. Lòng từ bi giúp chúng ta mở rộng trái tim, tạo ra một không gian cho tình yêu thương và niềm vui lan tỏa. Vì vậy, để tìm thấy hạnh phúc, ta cần học cách buông bỏ, sống trong hiện tại, biết đủ và yêu thương. Những điều này không chỉ làm tâm hồn ta trở nên nhẹ nhàng, mà còn giúp ta nhìn thấy những giá trị sâu xa và bền vững trong cuộc sống, từ đó tìm được niềm vui chân thật từ bên trong. 2. Tại sao con người luôn cảm thấy bất mãn với những gì mình có? Con người luôn cảm thấy bất mãn với những gì mình có vì họ bị chi phối bởi lòng tham lam và khao khát không ngừng. Tâm trí của chúng ta thường bị thôi thúc bởi suy nghĩ rằng càng có nhiều sẽ càng hạnh phúc. Điều này làm cho ta liên tục so sánh bản thân với người khác và cảm thấy không đủ. Ngay cả khi đạt được những thứ mình mong muốn, chúng ta cũng không thực sự hài lòng, bởi lòng tham muốn lại thôi thúc ta muốn nhiều hơn nữa. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, không gì có thể làm thỏa mãn được lòng tham, như lửa không bao giờ thấy đủ nhiên liệu. Câu này thể hiện rõ rằng bản chất của lòng tham là không có giới hạn. Khi ta có một món đồ, ta muốn thêm món khác. Khi đạt được một mục tiêu, ta lại đặt ra mục tiêu cao hơn. Cứ như vậy, con người rơi vào vòng xoáy của sự không hài lòng và không biết đủ. Chính vì vậy, dù sở hữu bao nhiêu của cải, đạt được bao nhiêu thành công, tâm trí vẫn không ngừng mưu cầu nhiều hơn, và kết quả là cảm giác bất mãn, trống rỗng vẫn tiếp tục đeo bám. Một nguyên nhân khác khiến con người chạm bất mãn là họ thường đánh giá hạnh phúc của mình dựa trên tiêu chuẩn của người khác. Xã hội hiện đại luôn đặt ra những chuẩn mực về sự thành công và hạnh phúc, khiến ta dễ dàng cảm thấy mình thua kém nếu không đạt được những chuẩn mực đó. Ví dụ, người khác có nhà cao cửa rộng, có xe hơi sang trọng, thì ta cũng muốn có, nếu không, ta sẽ cảm thấy mình thua thiệt và không hạnh phúc. Chính sự so sánh này là một trong những nguyên nhân khiến con người không bao giờ cảm thấy hài lòng với cuộc sống của mình. Đức Phật cũng đã từng dạy rằng, biết đủ là hạnh phúc. Khi ta học cách tri túc, biết trân trọng những gì mình đang có, không để lòng mình bị lay động bởi sự so sánh hay những mong cầu không cần thiết, thì hạnh phúc sẽ tự nhiên đến. Ta cần hiểu rằng, cuộc sống vốn vô thường, mọi thứ đều có giới hạn, kể cả những điều chúng ta mong muốn. Không có gì là hoàn hảo mãi mãi, và cũng không có gì là tồn tại mãi mãi. Ngoài ra, tâm lý bất mãn cũng thường đến từ sự thiếu tập trung vào hiện tại. Thay vì sống với những gì đang diễn ra ngay bây giờ, chúng ta lại dành thời gian mơ mộng về tương lai hoặc hối tiếc về quá khứ. Sự bất mãn này khiến ta không bao giờ thực sự cảm nhận được niềm vui từ những điều đơn giản, nhỏ nhặt xung quanh. Ta luôn nghĩ rằng chỉ khi đạt được một cái gì đó trong tương lai thì mới có thể hạnh phúc, mà quên mất rằng hạnh phúc thật sự nằm ở giây phút hiện tại, không phải trong những điều viển vông chưa đến. Chính vì vậy, để giảm bớt sự bất mãn, ta cần thực hành buông bỏ những mong cầu không cần thiết, không so sánh bản thân với người khác và học cách sống trọn vẹn với hiện tại. Khi ta biết trân trọng những gì mình đang có và không để tâm trí bị cuốn theo lòng tham, sự bất mãn sẽ dần biến mất. Thay vào đó là cảm giác hài lòng và bình an trong tâm hồn. Làm sao để buông bỏ những nỗi lo lắng và căng thẳng? Để buông bỏ những nỗi lo lắng và căng thẳng, trước hết ta cần hiểu rằng chúng phần lớn đến từ tâm trí chúng ta, không phải từ sự việc bên ngoài. Lo lắng là kết quả của việc chúng ta sống trong tương lai, luôn nghĩ về những điều chưa xảy ra và sợ hãi về những tình huống xấu nhất có thể đến. Trong khi đó, căng thẳng thường xuất phát từ sự chấp nhận khó khăn với những gì đang diễn ra trong hiện tại. Khi tâm trí ta không muốn đối mặt với thực tế, một trong những cách hiệu quả để buông bỏ nỗi lo là sống trọn vẹn với hiện tại.
Đức Phật đã từng dạy, đừng chú vào quá khứ, đừng mơ tưởng đến tương lai, hãy an trú trong hiện tại. Đây là giây phút duy nhất mà bạn có. Khi ta tập trung vào hiện tại, ta sẽ không còn thời gian để lo lắng về những điều chưa xảy ra. Ta nhận ra rằng hiện tại là thực tại duy nhất mà chúng ta có thể kiểm soát. Và nếu ta sống hết lòng với nó, mọi lo âu sẽ dần tan biến. Ngoài ra, ta cũng cần học cách chấp nhận những điều không thể thay đổi. Lo lắng thường đến từ việc chúng ta cố gắng kiểm soát những thứ nằm ngoài tầm tay. Khi ta hiểu rằng không phải mọi việc đều theo ý mình, và rằng cuộc sống luôn có những yếu tố vô thường, ta sẽ dần biết cách chấp nhận thực tại với tất cả những khó khăn, thử thách của nó. Như Đức Phật đã dạy, tất cả mọi thứ đều vô thường. Khi hiểu được điều này, ta sẽ không còn quá chấp chặt vào những sự kiện, và nhờ đó mà lòng lo lắng cũng giảm bớt. Để giải tỏa căng thẳng, việc thở chánh niệm là một phương pháp đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả. Khi ta dành vài phút mỗi ngày chỉ để thở chậm rãi, tập trung vào từng hơi thở vào và thở ra, tâm trí sẽ trở nên tĩnh lặng và nhẹ nhàng. Khi ấy, nỗi căng thẳng sẽ dần biến mất như những đám mây bay qua bầu trời, không để lại dấu vết. Thực hành thiền cũng là cách tuyệt vời để ta rèn luyện tâm trí, giúp nó không bị cuốn vào những căng thẳng từ cuộc sống. Một yếu tố nữa giúp buông bỏ lo lắng và căng thẳng là biết đủ và buông bỏ sự cầu toàn. Nhiều người lo lắng vì họ luôn đặt ra những yêu cầu quá cao cho bản thân và cuộc sống, mong muốn mọi thứ phải hoàn hảo. Tuy nhiên, cuộc sống không bao giờ hoàn hảo, và chính sự cầu toàn này là nguyên nhân khiến chúng ta cảm thấy mệt mỏi và áp lực. Đức Phật đã từng nói, người biết đủ là người hạnh phúc nhất. Khi ta học cách hài lòng với những gì mình có, không mong cầu quá mức, ta sẽ thấy tâm hồn mình trở nên nhẹ nhàng hơn, và sự căng thẳng cũng theo đó mà tan biến. Cuối cùng, để buông bỏ lo lắng và căng thẳng, hãy thực hành lòng từ bi với chính mình. Đừng quá khắt khe hay tự trách mình khi gặp khó khăn. Ta cần hiểu rằng, ai cũng có những lúc yếu đuối, và chính sự bao dung với bản thân sẽ giúp ta dễ dàng vượt qua những thời điểm căng thẳng nhất. Như Đức Phật đã dạy, hãy yêu thương bản thân mình trước, và sau đó bạn mới có thể yêu thương người khác. Khi ta biết chăm sóc cho bản thân cả về thể chất lẫn tinh thần, nỗi lo âu và căng thẳng sẽ dần dần biến mất, nhường chỗ cho sự bình yên và thanh thản trong tâm hồn. Vì vậy, buông bỏ nỗi lo lắng và căng thẳng không phải là việc ngăn chặn chúng xảy ra, mà là học cách đối diện và chấp nhận chúng với tâm thái nhẹ nhàng, hiểu rằng mọi thứ đều là vô thường và không đáng để tâm ta bận lòng quá lâu. 4. Tại sao càng cố gắng sở hữu nhiều, con người lại càng khổ đau? Càng cố gắng sở hữu nhiều, con người lại càng khổ đau, bởi vì tâm trí chúng ta thường xuyên bị cuốn vào vòng xoáy của tham lam và mong cầu không có điểm dừng. Những thứ ta muốn sở hữu, từ của cải vật chất, địa vị xã hội, cho đến những mối quan hệ, không hề mang lại hạnh phúc như ta nghĩ. Thay vào đó, chúng là nguyên nhân chính dẫn đến những khổ đau sâu thẳm trong tâm hồn. Đức Phật đã từng dạy rằng, người tham lam không bao giờ biết đủ. Điều này cho thấy lòng tham không có điểm dừng, giống như đổ thêm dầu vào lửa. Càng nhiều càng cháy rực, nhưng chẳng bao giờ nguôi ngoai. Khi chúng ta có được thứ mình mong muốn, cảm giác thỏa mãn chỉ kéo dài trong chốc lát. Sau đó, một nỗi trống trải lại xuất hiện, khiến ta tiếp tục tìm kiếm thứ khác để lấp đầy. Vòng xoáy này cứ lặp đi lặp lại, không bao giờ có điểm kết thúc. Và chính vì thế, con người càng cố gắng sở hữu nhiều, lại càng rơi vào trạng thái không hài lòng và khổ đau. Một trong những lý do lớn khiến con người khổ đau khi sở hữu nhiều là vì họ gắn liền giá trị bản thân với những gì họ có. Họ tin rằng càng sở hữu nhiều thì càng chứng tỏ được giá trị, sức mạnh và sự thành công của mình. Điều này khiến họ luôn phải chạy theo những tiêu chuẩn bên ngoài để khẳng định bản thân, mà không biết rằng hạnh phúc thật sự đến từ bên trong. Những người giàu có về vật chất chưa chắc đã có cuộc sống an lạc, bởi tâm trí họ luôn phải bận rộn với việc duy trì và bảo vệ những gì mình có. Sự lo lắng về việc mất đi những thứ quý giá cũng khiến họ không bao giờ có được bình an. Thêm vào đó, khi càng sở hữu nhiều, con người lại càng dễ rơi vào trạng thái so sánh và ganh đua. Đời sống hiện đại thúc đẩy việc so sánh giữa các cá nhân, khiến chúng ta luôn nhìn vào những gì người khác có và mong muốn mình phải có nhiều hơn để không cảm thấy thua kém. Nhưng sự thật là, cuộc đua này không bao giờ có hồi kết. Khi ta sở hữu được một điều gì đó, sẽ luôn có ai đó có nhiều hơn, khiến ta không ngừng cảm thấy mình chưa đủ. Càng so sánh, ta càng nhận ra mình luôn đứng ở vị trí thua thiệt, từ đó tạo nên tâm lý bất mãn và mệt mỏi. Đức Phật từng dạy, hạnh phúc không đến từ những thứ bên ngoài,
mà đến từ sự an nhiên trong tâm hồn. Khi ta sống trong trạng thái so sánh, lòng tham sẽ tiếp tục thôi thúc và khổ đau sẽ theo đó mà lớn dần lên. Một yếu tố quan trọng khác khiến con người khổ đau khi cố gắng sở hữu nhiều là vì họ bị mắc kẹt trong vòng xoáy của cảm giác kiểm soát. Họ tin rằng càng sở hữu nhiều thì càng kiểm soát được cuộc sống và tránh khỏi bất hạnh. Tuy nhiên, cuộc đời luôn vận động theo quy luật vô thường, không gì tồn tại mãi mãi và mọi thứ đều có thể thay đổi. Càng sở hữu nhiều, con người càng phải đối mặt với nỗi sợ mất mát. Những thứ ta sở hữu, tiền bạc, tài sản, mối quan hệ đều có thể biến mất bất cứ lúc nào. Và chính nỗi lo sợ này lại trở thành gánh nặng khổng lồ. Thay vì tìm thấy bình an trong sự kiểm soát, ta lại càng lo lắng hơn về việc không thể giữ được những gì mình đã có. Một ví dụ cụ thể từ lời dạy của Đức Phật trong Kinh Pháp Cú, Ngài đã nói, chẳng có con đường nào dẫn đến sự khổ đau lớn bằng lòng tham không đáy. Điều này nhấn mạnh rằng tham vọng và sự sở hữu không chỉ là một phần của cuộc sống, mà nếu không biết kiểm soát, chúng sẽ trở thành nguyên nhân chính gây ra mọi khổ đau. Con người trong quá trình tích lũy thường quên mất rằng niềm vui từ việc có thêm thứ gì đó chỉ là cảm giác tạm bợ, và nỗi lo lắng về việc bảo vệ và gia tăng những thứ đã sở hữu sẽ chiếm lĩnh tâm trí. Thêm vào đó, khi càng cố gắng sở hữu nhiều, con người càng mất đi sự tự do. Càng có nhiều của cải, ta càng bị ràng buộc bởi trách nhiệm quản lý và bảo vệ chúng. Của cải vật chất trở thành sợi dây xích vô hình, khiến ta không thể sống tự do theo cách mình mong muốn. Càng nhiều thứ để bảo vệ, ta càng sợ mất đi, và vì thế ta bị cuốn vào vòng xoáy lo lắng, căng thẳng mà không có lối thoát. Trong khi đó, bình an và hạnh phúc thực sự chỉ xuất hiện khi tâm hồn được giải thoát khỏi những ràng buộc của lòng tham và sự kiểm soát. Một khía cạnh khác của việc sở hữu nhiều là con người dễ rơi vào ảo tưởng rằng càng có nhiều sẽ càng hạnh phúc. Nhưng thực tế là nhu cầu vật chất không bao giờ có giới hạn. Càng có nhiều, con người càng thấy cần thêm để thỏa mãn lòng tham của mình. Nhưng chính sự không có giới hạn này khiến cho việc thỏa mãn nhu cầu trở thành điều không thể. Hạnh phúc không đến từ việc có thêm, mà đến từ việc biết đủ. Như Đức Phật đã dạy, người biết đủ là người giàu có nhất. Khi ta ngừng chạy theo những ham muốn vô tận và học cách trân trọng những gì mình đang có, ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc thực sự không đến từ việc tích lũy, mà từ sự an lạc trong tâm hồn. Cuối cùng, điều làm con người khổ đau khi sở hữu nhiều là vì họ quên đi giá trị của những khoảnh khắc đơn giản và những niềm vui bình dị trong cuộc sống. Khi ta luôn bận rộn với việc theo đuổi những thứ lớn lao, ta dễ dàng bỏ qua những điều nhỏ bé nhưng ý nghĩa. Một buổi chiều bình yên bên tách trà, một cuộc trò chuyện với người thân yêu, hay một khoảnh khắc thư thái trong thiên nhiên. Đó là những khoảnh khắc mà tiền bạc không thể mua được. Nhưng khi ta mải mê sở hữu, ta không còn thời gian để trân trọng những điều ấy, và kết quả là tâm hồn luôn trống rỗng, dù ta có bao nhiêu của cải đi chăng nữa. Vì vậy, càng cố gắng sở hữu nhiều, con người càng rơi vào vòng xoáy, khổ đau, lo lắng và bất mãn. Sự sở hữu không mang lại hạnh phúc như ta tưởng, mà chỉ khiến tâm trí ta thêm nặng nề và mệt mỏi. Hạnh phúc thực sự không đến từ việc có nhiều hơn, mà từ việc buông bỏ những mong cầu không cần thiết, học cách tri túc và biết trân trọng hiện tại. Khi ta hiểu rằng giá trị của cuộc sống không nằm ở những thứ ta sở hữu, mà ở cách ta sống và cảm nhận, ta sẽ tìm thấy bình an và hạnh phúc đích thực. 5. Làm thế nào để sống an nhiên giữa những áp lực và biến động? Để sống an nhiên giữa những áp lực và biến động của cuộc đời, trước hết, ta cần hiểu rằng bản chất của cuộc sống là vô thường. Đức Phật đã dạy rằng tất cả mọi thứ đều sinh ra, tồn tại, rồi diệt đi. Không có gì là mãi mãi. Cuộc đời luôn biến đổi không ngừng, và việc ta đối mặt với những thử thách, khó khăn, áp lực là điều không thể tránh khỏi. Tuy nhiên, sự khác biệt nằm ở cách chúng ta chấp nhận và đối diện với những biến động đó. Nếu ta có thể hiểu và áp dụng những nguyên tắc sống theo lời dạy của Đức Phật, ta sẽ tìm thấy sự bình an, ngay cả trong những khoảnh khắc khó khăn nhất. Một trong những phương pháp quan trọng nhất để giữ vững sự an nhiên là sống với chánh niệm. Chánh niệm, theo lời dạy của Đức Phật, là việc tập trung tâm trí vào giây phút hiện tại, không để tâm trí trôi lạc vào quá khứ hay tương lai. Khi chúng ta sống trong hiện tại, ta sẽ không bị cuốn vào những lo âu về những gì đã xảy ra, hay những lo lắng về những gì có thể đến. Áp lực thường đến từ việc ta quá bận tâm về những gì chưa xảy ra, và tâm trí luôn bị giằng xé giữa những điều chưa chắc chắn. Nhưng nếu ta thực sự tập trung vào việc mình đang làm, vào khoảnh khắc hiện tại, mọi thứ trở nên nhẹ nhàng hơn. Khi chánh niệm, ta có thể nhìn rõ ràng hơn,
suy nghĩ tỉnh táo hơn, và do đó giảm bớt căng thẳng và áp lực. Đức Phật cũng dạy rằng gốc rễ của khổ đau là lòng tham, sân hận và si mê. Những áp lực và biến động nhiều khi đến từ việc ta mong muốn quá nhiều thứ theo ý mình, hoặc không chấp nhận thực tế hiện tại. Khi ta đối diện với khó khăn, thay vì chấp nhận và tìm cách giải quyết, ta thường cố gắng cưỡng lại, chống đối, hoặc tìm cách kiểm soát mọi thứ theo mong muốn cá nhân. Chính điều này lại làm tăng thêm áp lực và khổ đau. Ngược lại, nếu ta biết buông bỏ, không chấp trước vào những điều không thể thay đổi, ta sẽ giảm bớt được gánh nặng tâm lý. Một cách thực tế để thực hành buông bỏ là thiền định. Thiền là phương pháp giúp tâm trí trở nên tĩnh lặng, giải phóng những lo lắng, áp lực và mang lại sự an yên từ bên trong. Khi ta thiền, ta học cách quan sát suy nghĩ và cảm xúc của mình một cách khách quan, không để chúng chi phối hay làm mất đi sự bình an trong tâm hồn. Thiền giúp ta quán chiếu lại bản thân, nhận ra rằng mọi thứ đều là tạm bợ và không điều gì đáng để ta quá lo lắng hay căng thẳng. Như một dòng sông chảy, những biến động sẽ đến và đi, chỉ cần ta không bám víu vào chúng, tâm hồn sẽ được an nhiên. Ngoài ra, việc sống an nhiên cũng đòi hỏi ta phải biết tri túc, tức là biết đủ. Đức Phật từng dạy, người biết đủ là người hạnh phúc nhất. Trong cuộc sống, khi đối diện với áp lực, con người thường cảm thấy mình không đủ tiền bạc, không đủ thời gian, không đủ năng lực. Nhưng sự thật là, lòng tham và sự không hài lòng với hiện tại mới là gốc rễ của khổ đau. Khi ta biết đủ, ta sẽ không còn so đo, ganh đua với người khác, không bị cuốn vào vòng xoáy của áp lực xã hội hay những kỳ vọng vô lý. Ngược lại, ta sẽ học cách trân trọng những gì mình đang có, từ đó tạo ra một trạng thái tâm lý bình an và hài lòng. Để sống an nhiên giữa những áp lực và biến động, ta cũng cần thực hành từ bi với chính mình và người khác. Từ bi là sự hiểu biết và cảm thông, không chỉ đối với nỗi đau của người khác, mà còn đối với chính mình. Khi ta bị cuốn vào những áp lực của cuộc sống, ta thường tự trách mình, cảm thấy mình kém cỏi, không đủ giỏi giang. Nhưng nếu ta biết bao dung, biết yêu thương và chăm sóc bản thân, ta sẽ thấy lòng mình nhẹ nhõm hơn. Đức Phật đã dạy rằng, yêu thương bản thân là điều kiện tiên quyết để yêu thương người khác. Khi ta từ bi với chính mình, ta sẽ không quá khắt khe hay tự đặt thêm áp lực lên bản thân, mà thay vào đó là sự bình thản và tự tin. Cùng với đó, việc làm chủ cảm xúc cũng là một yếu tố quan trọng. Nhiều khi, những biến động từ bên ngoài không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra khổ đau, mà chính là cách ta phản ứng với chúng. Nếu ta để cho sân hận, buồn phiền hoặc lo lắng chi phối, ta sẽ dễ dàng rơi vào trạng thái căng thẳng, mệt mỏi. Nhưng nếu ta biết quản lý cảm xúc, không để chúng lấn át lý trí, ta sẽ luôn giữ được tâm thế bình tĩnh, ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất. Đức Phật dạy rằng, giữ gìn tâm trí bình an giữa dòng đời biến động, đó là cách để đạt được hạnh phúc thực sự. Ngoài ra, để sống an nhiên giữa những áp lực, ta cũng cần biết xây dựng một lối sống cân bằng. Cuộc sống hiện đại thường cuốn con người vào những nhịp độ nhanh, làm việc không ngừng nghỉ và ít dành thời gian cho bản thân. Nhưng để giữ cho tâm trí và cơ thể khỏe mạnh, ta cần biết dành thời gian nghỉ ngơi, chăm sóc sức khỏe tinh thần và thể chất, thể dục, thở chánh niệm, thiền, hay chỉ đơn giản là dành thời gian cho gia đình, bạn bè cũng giúp ta lấy lại sự cân bằng và bình an giữa những bộn bề của cuộc sống. Cuối cùng, điều quan trọng nhất để sống an nhiên giữa những biến động là niềm tin vào chính mình và cuộc sống. Khi ta tin rằng mình có đủ sức mạnh để đối mặt với mọi thử thách, ta sẽ không bị áp lực và biến động làm lung lay. Đức Phật dạy rằng, hạnh phúc không đến từ bên ngoài, mà đến từ chính tâm hồn của bạn. Sự an nhiên không phụ thuộc vào hoàn cảnh xung quanh, mà đến từ sự tỉnh thức, chấp nhận và trí tuệ. Khi ta hiểu rằng cuộc đời luôn biến đổi và không có điều gì là vĩnh viễn, ta sẽ biết cách sống trong giây phút hiện tại, không lo lắng về tương lai, không tiếc nuối quá khứ và tìm thấy sự bình an ngay giữa dòng đời đầy biến động. Vì vậy, để sống an nhiên giữa áp lực và biến động, điều quan trọng là chúng ta phải biết buông bỏ, chấp nhận và tỉnh thức. Khi ta biết trân trọng hiện tại, biết đối diện với khó khăn một cách nhẹ nhàng và không bám víu vào những thứ không đáng, ta sẽ luôn giữ được sự bình an trong tâm hồn. Và khi đó, dù cuộc đời có biến động đến đâu, ta vẫn có thể mỉm cười và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. 6. Hạnh phúc thật sự đến từ đâu, vật chất hay tâm hồn? Hạnh phúc thật sự không đến từ vật chất, mà đến từ tâm hồn. Đây là một sự thật mà nhiều người thường hiểu lầm hoặc bỏ qua trong cuộc sống hàng ngày.
Chúng ta luôn nghĩ rằng việc sở hữu những thứ bên ngoài như tiền bạc, địa vị, danh vọng sẽ mang lại hạnh phúc lâu dài. Nhưng thực tế cho thấy, khi đạt được những mục tiêu vật chất ấy, cảm giác vui mừng chỉ là thoáng qua, và sau đó chúng ta lại quay trở về với nỗi trống trải và mong muốn thêm nhiều hơn nữa. Chính sự không ngừng khao khát ấy đã đẩy con người vào một vòng xoáy không có hồi kết, dẫn đến khổ đau và mệt mỏi. Đức Phật đã từng dạy, hạnh phúc không đến từ những gì ta có, mà đến từ sự an nhiên trong tâm hồn. Hạnh phúc thật sự nằm ở sự bình yên trong tâm hồn, là khả năng chấp nhận và biết đủ. Những thứ vật chất bên ngoài chỉ là tạm thời, chúng có thể mất đi bất cứ lúc nào. Nhưng khi ta tìm thấy sự an yên trong chính mình, ta sẽ không bị ảnh hưởng bởi những sự biến động của thế giới bên ngoài. Vật chất, theo cách nhìn của nhiều người, có thể mang lại một số niềm vui. Việc có đủ tiền bạc để trang trải cuộc sống, có nhà cửa, xe cộ và những tiện nghi hiện đại chắc chắn sẽ giúp cuộc sống trở nên dễ dàng hơn. Tuy nhiên, khi chúng ta đặt toàn bộ hạnh phúc của mình vào việc sở hữu những thứ đó, ta sẽ nhanh chóng nhận ra rằng chúng không thể lấp đầy được những khoảng trống trong tâm hồn. Một người có thể rất giàu có về tài sản, nhưng vẫn cảm thấy cô đơn, trống rỗng và bất hạnh, bởi vì vật chất chỉ có thể cung cấp những niềm vui ngắn hạn, nhưng không thể mang lại sự bình an lâu dài. Kinh nghiệm thực tế đã chứng minh rằng, những người có cuộc sống vật chất đủ đầy chưa chắc đã hạnh phúc hơn những người có ít hơn. Họ có thể luôn lo lắng về việc giữ gìn của cải, hoặc lo sợ mất đi những gì họ đã có. Điều này khiến họ sống trong sự căng thẳng và bất an. Trong khi đó, những người biết chấp nhận và hài lòng với những gì mình có, dù ít hơn, lại thường cảm thấy an lạc hơn rất nhiều. Bởi lẽ, hạnh phúc không phụ thuộc vào số lượng tài sản ta có, mà phụ thuộc vào cách ta nhìn nhận cuộc sống. Đức Phật từng dạy, người biết đủ là người giàu có nhất. Câu nói này chứa đựng một bài học sâu sắc về tri túc, biết đủ, biết chấp nhận và trân trọng những gì mình đang có. Khi ta không còn bị cuốn vào sự ham muốn vô tận của vật chất, khi ta có thể sống đơn giản và tập trung vào những giá trị tinh thần, ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc thật sự đến từ bên trong, từ tâm hồn an nhiên và tinh thần thanh thản. Những người sống với lòng tri túc thường không bị lo lắng, không ganh đua và luôn tràn đầy niềm vui trong những điều nhỏ bé mà cuộc sống mang lại. Để hiểu sâu hơn về hạnh phúc từ tâm hồn, ta cần quay trở lại với khái niệm tĩnh lặng nội tâm và bình an trong tâm trí. Khi tâm hồn chúng ta không bị xao động bởi những ham muốn, chúng ta có thể trải nghiệm sự bình yên từ bên trong. Khi không còn đeo đuổi những mục tiêu vật chất hay địa vị, chúng ta có thể tập trung vào những điều có ý nghĩa hơn trong cuộc sống, như tình yêu thương, lòng từ bi và sự kết nối với người khác. Chính từ những mối quan hệ sâu sắc, những giá trị tinh thần, ta mới cảm nhận được hạnh phúc bền vững. Một minh chứng rõ ràng về điều này là những người đã dành trọn cuộc đời mình để tu tập và tìm kiếm sự bình yên nội tâm. Các nhà sư, những người sống đời sống thanh đạo, không sở hữu nhiều của cải vật chất, thường là những người có tinh thần an lạc và tràn đầy hạnh phúc. Họ không cần những thứ xa hoa hay danh vọng để cảm thấy hài lòng với cuộc sống. Thay vào đó, họ tập trung vào việc chăm sóc tâm hồn, sống chậm rãi và tĩnh lặng, tận hưởng từng khoảnh khắc hiện tại. Hạnh phúc thật sự đến từ khả năng buông bỏ những kỳ vọng, tham lam và sự chiếm hữu về vật chất. Khi ta không còn chấp nhất vào những thứ bên ngoài, ta sẽ cảm thấy tâm hồn mình nhẹ nhàng hơn, không còn bị gánh nặng của những lo lắng và áp lực đè nén. Đức Phật dạy rằng, buông bỏ chính là con đường dẫn đến sự an lạc. Khi chúng ta biết buông bỏ, không còn bám víu vào những thứ không thể kiểm soát, chúng ta sẽ trải nghiệm sự giải thoát và bình an từ chính trong tâm hồn mình. Hạnh phúc của tâm hồn không đến từ việc ta có bao nhiêu, mà đến từ cách ta cảm nhận và đối diện với cuộc sống. Một người có thể không có nhiều tiền bạc, nhưng nếu họ sống với lòng từ bi, luôn biết bao dung và chia sẻ với người khác, họ sẽ cảm thấy cuộc sống của mình đầy đủ và có ý nghĩa. Ngược lại, một người có tất cả những gì vật chất có thể mang lại, nhưng lại thiếu sự kết nối sâu sắc với người khác, họ sẽ luôn cảm thấy cô đơn và trống rỗng. Điều quan trọng nữa là hạnh phúc từ tâm hồn không phụ thuộc vào những điều kiện ngoại cảnh. Dù cuộc sống có khó khăn, dù chúng ta phải đối diện với nhiều thử thách, nếu tâm trí và tâm hồn ta vững vàng, ta sẽ luôn tìm thấy hạnh phúc. Đức Phật từng dạy, hạnh phúc không đến từ việc tránh né khó khăn, mà đến từ khả năng đối diện và vượt qua chúng. Khi ta học cách đối diện với những khó khăn của cuộc sống mà không bị cuốn vào lo lắng hay sợ hãi,
ta sẽ thấy tâm hồn mình trở nên mạnh mẽ và tự tin hơn. Ngoài ra, hạnh phúc thật sự còn đến từ việc sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Khi ta không còn bận tâm về quá khứ, không lo lắng về tương lai và chỉ tập trung vào những gì đang diễn ra, ta sẽ nhận ra rằng mỗi khoảnh khắc đều có giá trị riêng. Tâm trí không bị phân tâm bởi những điều ngoài tầm kiểm soát. Ta sẽ trải nghiệm sự tĩnh lặng và an lạc ngay trong hiện tại. Điều này cũng là một trong những bài học quý báu từ lời dạy của Đức Phật. Hãy sống trong hiện tại, vì đó là nơi duy nhất mà cuộc sống thực sự diễn ra. Tóm lại, hạnh phúc thật sự không đến từ việc ta có bao nhiêu vật chất, mà đến từ sự bình yên trong tâm hồn. Khi ta học cách buông bỏ, tri túc và biết trân trọng những giá trị tinh thần, ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không phải là điều ta phải tìm kiếm từ bên ngoài, mà là điều đã sẵn có trong chính ta. Vật chất có thể mang lại niềm vui tạm thời, nhưng chỉ có tâm hồn thanh tịnh mới có thể mang lại hạnh phúc lâu dài và bền vững. 7. Tại sao chúng ta khó buông bỏ những thứ không thuộc về mình? Chúng ta khó buông bỏ những thứ không thuộc về mình bởi vì chúng ta thường gắn kết quá sâu sắc với những ham muốn, kỳ vọng và tình cảm. Mặc dù biết rằng những thứ ấy không thuộc về mình, nhưng tâm trí con người lại không ngừng níu kéo, hy vọng rằng nếu giữ chúng thật chặt, ta sẽ có thể kiểm soát được, hoặc thậm chí biến chúng thành của mình. Điều này bắt nguồn từ lòng tham lam, chấp ngã và sự bám víu của con người vào những thứ tạm bợ trong thế giới vật chất. Đức Phật đã từng dạy, khổ đau xuất phát từ sự chấp trước và bám víu. Khi ta chấp trước, tức là gắn bó và xem những thứ không thuộc về mình như là của mình, ta sẽ không thể tránh khỏi khổ đau khi chúng rời xa. Thế giới xung quanh ta luôn vận động, luôn thay đổi, nhưng chúng ta thường sợ hãi sự mất mát, không dám đối diện với sự thật rằng mọi thứ đều vô thường. Chính sự vô thường này, tức là sự thay đổi liên tục của tất cả mọi vật, khiến chúng ta không thể giữ mãi bất kỳ thứ gì. Một trong những lý do chính khiến chúng ta không thể buông bỏ là vì ta luôn có cảm giác không đầy đủ. Con người thường nghĩ rằng nếu có thêm những thứ không thuộc về mình, cuộc sống của mình sẽ trở nên trọn vẹn và đầy đủ hơn. Điều này dẫn đến việc chúng ta cố gắng bám víu, nắm giữ những thứ không thực sự thuộc về mình, như những mối quan hệ, tài sản hay những ước mơ không thành hiện thực. Nhưng thực chất, càng cố gắng nắm giữ, chúng ta lại càng cảm thấy trống rỗng và bất mãn khi nhận ra rằng mọi thứ đều có giới hạn và không thể thuộc về ta mãi mãi mãi. Tình cảm và mối quan hệ là những điều mà con người thường khó buông bỏ nhất. Khi chúng ta yêu thương hoặc quan tâm đến một ai đó, ta có xu hướng muốn giữ họ bên mình mãi mãi. Dù đôi khi mối quan hệ đó không còn phù hợp, hoặc người đó không còn muốn ở lại. Điều này tạo nên sự đau khổ, bởi vì chúng ta không thể ép buộc hay kiểm soát cảm xúc và cuộc sống của người khác. Nhưng sự thật là, mọi người đều có quyền tự do, và không ai thực sự thuộc về ai cả. Đức Phật dạy rằng, sự tự do là cốt lõi của tình yêu. Nếu chúng ta yêu thương một cách chân thật, chúng ta phải để người khác được tự do. Điều này có nghĩa là chúng ta phải học cách buông bỏ, không níu kéo những mối quan hệ không thuộc về mình, và không cố gắng kiểm soát hoặc ép buộc người khác theo ý muốn của ta. Một yếu tố khác khiến chúng ta không thể buông bỏ là do cái tôi. Chúng ta thường xem mình là trung tâm của vũ trụ, và tất cả mọi thứ xung quanh, từ vật chất đến con người, đều thuộc về mình. Khi những thứ đó không còn nữa, cái tôi của ta bị tổn thương, khiến ta cảm thấy mất mát, bất lực và thậm chí là oán giận. Nhưng chính cái tôi này là nguồn gốc của mọi đau khổ. Đức Phật dạy rằng tất cả các pháp đều vô ngã. Điều này có nghĩa là không có gì thực sự thuộc về chúng ta. Và nếu ta có thể hiểu được điều này, ta sẽ không còn đau khổ khi phải buông bỏ những thứ không thuộc về mình. Khi chúng ta nhìn thấy rằng không có cái gì là của tôi, ta sẽ tự nhiên cảm thấy nhẹ nhõm hơn và có thể buông bỏ một cách dễ dàng. Ngoài ra, chúng ta thường khó buông bỏ những thứ không thuộc về mình bởi vì ta sợ hãi sự trống rỗng. Con người thường có cảm giác rằng nếu mất đi những thứ mà mình đang bám víu, ta sẽ cảm thấy cô đơn, lạc lõng và không còn gì để sống. Nhưng thực ra, sự trống rỗng ấy chỉ là một phần của sự chuyển hóa. Đức Phật dạy rằng sự trống rỗng không phải là không có gì, mà là sự hiện diện của vô số khả năng. Khi ta buông bỏ, ta không mất đi điều gì, mà chỉ đang mở ra những cơ hội mới cho những điều tốt đẹp hơn đến với mình. Nhưng để có thể thấy được điều này, chúng ta cần tĩnh tâm, nhìn nhận rõ ràng và học cách buông bỏ một cách có trí tuệ. Trong cuộc sống, có những thứ không bao giờ thực sự thuộc về chúng ta, nhưng ta lại thường đánh lừa bản thân rằng chúng là của mình. Chẳng hạn,
Ta cố gắng giữ gìn những mối quan hệ không còn ý nghĩa, hy vọng rằng thời gian sẽ làm mọi thứ tốt đẹp hơn. Hay ta bám víu vào những giấc mơ không thành hiện thực, không chấp nhận sự thật rằng chúng không phù hợp với mình. Khi ta càng cố giữ chặt những điều ấy, ta lại càng khổ đau, bởi vì ta đang đi ngược lại với quy luật tự nhiên của cuộc sống. Đó là sự vô thường và thay đổi. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ mọi thứ, mà là buông bỏ sự bám víu và chấp trước. Điều này đòi hỏi ta phải có trí tuệ và can đảm. Trí tuệ giúp ta nhìn thấy rõ sự thật rằng mọi thứ đều vô thường và không thể thuộc về ta mãi mãi. Can đảm giúp ta đối diện với nỗi sợ hãi của sự mất mát và trống rỗng để có thể bước qua và đón nhận những điều mới mẻ. Khi ta hiểu rằng mọi thứ trong cuộc sống đều là tạm bợ, ta sẽ dễ dàng hơn trong việc buông bỏ những thứ không thuộc về mình. Đức Phật từng nói, buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là chấp nhận sự thật. Chấp nhận rằng những thứ không thuộc về mình sẽ rời xa ta vào một lúc nào đó. Chấp nhận rằng không có gì là vĩnh cửu. Và chấp nhận rằng tất cả những gì ta có thể kiểm soát chính là tâm trí và thái độ của mình trước những thay đổi của cuộc sống. Khi ta có thể đối diện với sự thật và chấp nhận nó, ta sẽ cảm thấy nhẹ nhõm hơn, không còn bị gánh nặng của những nỗi sợ hãi và bám víu đè nén. Kết luận, chúng ta khó buông bỏ những thứ không thuộc về mình vì ta thường gắn kết quá sâu với những kỳ vọng, ham muốn và tình cảm. Sự bám víu này xuất phát từ lòng tham, cái tôi và sự sợ hãi. Nhưng khi ta có thể nhìn thấy sự thật về vô thường và hiểu rằng không có gì thực sự thuộc về mình, ta sẽ dần học được cách buông bỏ. Đức Phật đã dạy rằng sự buông bỏ không chỉ mang lại giải thoát mà còn giúp chúng ta sống an lạc hơn. Buông bỏ chính là chìa khóa để ta thoát khỏi khổ đau và tìm thấy bình an trong tâm hồn. 8. Tri túc là gì và làm sao để thực hành tri túc trong đời sống? Tri túc là một khái niệm quan trọng trong Phật giáo, mang ý nghĩa của sự biết đủ, hài lòng với những gì mình có và không để mình bị cuốn vào vòng xoáy của tham lam hay khát vọng vô tận. Đức Phật đã dạy rằng tri túc giả phú, tức là người biết đủ mới thực sự giàu có. Sự giàu có ở đây không nằm ở khối tài sản vật chất mà con người sở hữu, mà chính là trạng thái an lạc trong tâm hồn, không bị trói buộc bởi dục vọng hay sự tham ái. Để hiểu sâu hơn, ta cần nhận ra rằng tri túc không phải là từ bỏ mọi khát vọng hoặc từ chối sự tiến bộ. Thay vào đó, nó là sự ý thức rõ ràng về giới hạn của những gì ta cần để sống một cuộc sống an vui, không bị gánh nặng của lòng tham dẫn dắt. Con người thường rơi vào trạng thái không bao giờ thỏa mãn với những gì mình đang có, luôn cảm thấy cần nhiều hơn để được hạnh phúc. Điều này chỉ làm cho họ rơi vào vòng luẩn quẩn của khổ đau vì họ không thể đạt được tận cùng của sự tham vọng. Tri túc giúp chúng ta nhận thức rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu thêm nhiều thứ, mà từ khả năng hài lòng và biết trân trọng những gì mình đã có. Nếu chúng ta có thể thực hành tri túc, cuộc sống sẽ trở nên đơn giản, nhẹ nhàng hơn và tâm trí không bị cuốn vào những lo toan vô ích. Thực hành tri túc trong đời sống không phải là một quá trình dễ dàng, bởi nó đòi hỏi chúng ta phải điều chỉnh lại thái độ và cách nhìn nhận về cuộc sống. Dưới đây là những cách để mỗi người có thể áp dụng tri túc vào cuộc sống hàng ngày. Thực hành chánh niệm để nhận ra mình đã có đủ. Trong cuộc sống hiện đại, con người thường dễ bị lôi cuốn vào việc so sánh mình với người khác hoặc bị mê hoặc bởi những điều họ chưa có. Điều này khiến chúng ta dễ rơi vào trạng thái bất mãn, mệt mỏi và luôn cảm thấy thiếu thốn. Thực hành chánh niệm giúp chúng ta quay về với hiện tại, nhìn nhận và đánh giá chính xác những gì mình đang có. Khi ta có thể nhận thức rõ những điều tốt đẹp hiện hữu trong cuộc sống, ta sẽ thấy rằng mình đã có đủ để hạnh phúc. Đức Phật đã từng dạy, người biết đủ là người giàu có nhất. Chỉ khi chúng ta biết đủ, biết bằng lòng với những gì mình có, thì ta mới thực sự là người giàu có. Không phải giàu về tài sản vật chất, mà giàu về tâm hồn và trạng thái tinh thần. Loại bỏ lòng tham và khát vọng vô tận. Lòng tham là một trong những nguyên nhân chính khiến con người không thể cảm nhận được hạnh phúc thật sự. Càng tham lam, càng khát khao sở hữu thêm, con người càng bị cuốn vào vòng xoáy không hồi kết của sự bất mãn. Để thực hành tri túc, chúng ta cần nhận thức rõ rằng mọi thứ trong cuộc sống đều có giới hạn và mọi ham muốn vô độ sẽ chỉ dẫn đến khổ đau. Khi ta có thể loại bỏ bớt lòng tham, cuộc sống trở nên dễ chịu, thanh thản hơn. Như Đức Phật đã dạy, ham muốn chính là gốc rễ của mọi đau khổ. Để thoát khỏi khổ đau, chúng ta cần tự giải phóng mình khỏi sự ám ảnh
về việc phải có thêm, phải đạt được thêm nhiều thứ. Thay vào đó, ta nên tập trung vào những gì thực sự quan trọng và cần thiết cho cuộc sống bình yên của mình. Học cách trân trọng những gì mình đang có. Con người thường chỉ nhận ra giá trị của những thứ mình có khi đã mất đi chúng. Đây là một sai lầm phổ biến, khiến nhiều người rơi vào trạng thái hối tiếc, tổn thương và đau khổ. Thực hành tri túc không chỉ đòi hỏi ta biết bằng lòng với những gì mình có, mà còn phải biết trân trọng chúng. Mỗi ngày, hãy dành thời gian để nhìn lại những điều tốt đẹp trong cuộc sống, từ những mối quan hệ, công việc cho đến sức khỏe hay những niềm vui nhỏ bé hàng ngày. Khi ta trân trọng những điều này, tâm hồn sẽ trở nên giàu có và đầy đủ hơn, giảm bớt sự đua đòi và so sánh. Một trong những nguyên nhân khiến con người cảm thấy thiếu thốn và không hài lòng với cuộc sống chính là việc so sánh bản thân mình với người khác. Sự so sánh này chỉ làm gia tăng nỗi khổ, bởi không ai có thể giống ai và điều kiện sống của mỗi người đều khác nhau. Thay vì đua đòi hoặc so sánh, hãy tập trung vào việc phát triển bản thân và trân trọng những gì mình đang có. Điều này giúp chúng ta duy trì được tâm lý cân bằng, không bị cuốn vào những khát khao vô lý và nỗi sợ hãi mất mát. Như lời dạy của Đức Phật, người không so sánh mình với người khác, không so đo với người khác là người sống hạnh phúc nhất. Đây chính là bí quyết để sống một cuộc đời thanh thản, bình an mà không bị cuốn theo những áp lực xã hội hay kỳ vọng của người khác. Sống giản dị và tránh xa sự xa hoa phù phiếm. Sự giản dị trong cuộc sống là một biểu hiện rõ ràng của tri túc. Khi chúng ta không còn bị cuốn hút bởi những thứ vật chất xa hoa, không cần chạy theo những trào lưu hoặc xu hướng thời thượng, ta sẽ thấy cuộc sống trở nên dễ chịu hơn. Giản dị không có nghĩa là sống kham khổ, mà là biết chọn lọc những thứ cần thiết và hữu ích cho cuộc sống, không để mình bị ràng buộc bởi những nhu cầu phù phiếm. Đức Phật đã từng sống một cuộc đời giản dị, chỉ có những vật dụng thiết yếu và không bao giờ dính mắc vào sự xa hoa. Đây là một bài học quý giá để chúng ta học cách đơn giản hóa cuộc sống, từ đó dễ dàng đạt được hạnh phúc. Nuôi dưỡng lòng biết ơn. Lòng biết ơn là một phần không thể thiếu trong việc thực hành tri túc. Khi ta biết ơn cuộc sống, biết ơn những gì mình có, ta sẽ thấy rằng mình đã có đủ. Biết ơn giúp ta nhìn nhận một cách tích cực về cuộc sống và giảm bớt những ham muốn không cần thiết. Hãy thực hành lòng biết ơn mỗi ngày, dù chỉ là những điều nhỏ bé, một ngày nắng đẹp, một bữa ăn ngon hay một lời hỏi thăm chân thành từ người thân. Những điều này giúp chúng ta cảm thấy hạnh phúc và thỏa mãn hơn trong cuộc sống. Đối diện với sự vô thường, thực hành tri túc không chỉ đòi hỏi ta biết hài lòng với những gì mình có, mà còn phải hiểu rõ và chấp nhận sự vô thường của cuộc sống. Mọi thứ trong cuộc sống đều thay đổi, không có gì là mãi mãi. Khi ta đối diện và chấp nhận sự thật này, ta sẽ dễ dàng hơn trong việc buông bỏ những thứ không cần thiết và không còn dính mắc vào những thứ vật chất hay tình cảm ngoài tầm với. Đức Phật đã dạy rằng tất cả các pháp đều vô thường. Hãy học cách buông bỏ và bạn sẽ được tự do. Khi ta hiểu rằng không có gì là cố định, ta sẽ dễ dàng hơn trong việc thực hành tri túc và sống một cuộc sống thanh thản, không bị gánh nặng của dục vọng đè nén. Việc thực hành tri túc mang lại nhiều lợi ích cho cả thân và tâm. Khi ta biết đủ, cuộc sống trở nên nhẹ nhàng và bình yên hơn. Tâm trí không còn bị xáo trộn bởi những ham muốn và lo lắng không cần thiết. Đức Phật đã dạy rằng sự biết đủ chính là con đường dẫn đến hạnh phúc chân thật và giải thoát khỏi khổ đau. Làm thế nào để giảm bớt lòng tham và sự ham muốn trong cuộc sống? Lòng tham và sự ham muốn là một trong những nguyên nhân chính khiến con người cảm thấy bất hạnh và khổ đau trong cuộc sống. Tham lam không chỉ giới hạn ở vật chất, mà còn ở những khát khao về danh vọng, quyền lực và tình cảm. Đức Phật đã từng dạy rằng tham ái là nguồn gốc của khổ đau. Nếu không biết cách giảm bớt lòng tham, chúng ta sẽ mãi bị mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn của không hài lòng và không thỏa mãn. Vì thế, việc giảm bớt lòng tham và sự ham muốn là cần thiết để đạt được bình an nội tâm và hạnh phúc thực sự. Một trong những bước quan trọng để giảm bớt lòng tham chính là hiểu rõ bản chất của nó. Khi con người cảm thấy rằng mình cần có nhiều hơn, sở hữu nhiều hơn, họ vô tình tạo ra một vòng xoáy bất tận của sự bất mãn. Ham muốn càng lớn, chúng ta càng dễ cảm thấy thiếu thốn và không bao giờ thấy đủ. Điều này chỉ dẫn đến khổ đau và lo âu. Vì vậy, để giải quyết vấn đề này, chúng ta cần thay đổi cách nhìn nhận và thái độ về cuộc sống. Một trong những cách đầu tiên và hiệu quả để giảm bớt lòng tham là thực hành chánh niệm.
Khi bạn thực hành chánh niệm, bạn sẽ trở nên nhận thức hơn về những ham muốn của mình. Bạn sẽ thấy rằng nhiều khi những gì bạn mong muốn chỉ là kết quả của sự so sánh, của cái tôi, hoặc những khao khát không thực sự cần thiết. Chánh niệm giúp bạn quan sát những suy nghĩ và cảm xúc của mình mà không bị chúng kiểm soát. Khi có thể quan sát ham muốn mà không bị cuốn vào, bạn sẽ dễ dàng hơn trong việc buông bỏ chúng. Trong kinh điển, Đức Phật đã dạy rằng, hãy biết đủ và bạn sẽ luôn hạnh phúc. Điều này nghĩa là khi con người có thể biết đủ, họ sẽ không còn cảm thấy cần phải sở hữu thêm bất kỳ thứ gì nữa để được hạnh phúc. Việc biết đủ giúp ta nhìn nhận và đánh giá đúng những gì mình đang có, trân trọng chúng và không để mình bị cuốn vào vòng xoáy của lòng tham. Khi ta chấp nhận rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu thêm, mà từ sự an yên trong tâm hồn, lòng tham sẽ tự nhiên giảm bớt. Một trong những thực hành quan trọng khác là giảm bớt sự đua đòi. Con người thường bị cuốn vào cuộc đua không hồi kết với người khác, đua đòi về vật chất, danh vọng, quyền lực. Sự so sánh liên tục với những người xung quanh chỉ làm tăng thêm lòng tham. Để giảm bớt sự ham muốn, ta cần học cách trân trọng những gì mình có mà không so sánh bản thân với người khác. Khi ngừng so sánh, ta sẽ thấy cuộc sống bình yên hơn và lòng tham sẽ không còn có chỗ đứng. Ngoài ra, việc giảm bớt nhu cầu cũng là một cách để kiểm soát lòng tham. Hãy tự hỏi bản thân mỗi khi bạn muốn có thêm một điều gì đó, điều này có thực sự cần thiết cho cuộc sống của mình không? Nó có mang lại cho mình hạnh phúc lâu dài không? Hay chỉ là niềm vui nhất thời? Khi ta biết cách điều chỉnh nhu cầu của mình, ta sẽ nhận ra rằng nhiều thứ mà ta nghĩ là cần thiết thực ra không quan trọng đến vậy. Việc giảm bớt nhu cầu và đơn giản hóa cuộc sống sẽ giúp tâm hồn trở nên nhẹ nhàng hơn và ít bị chi phối bởi lòng tham. Đức Phật cũng nhắc nhở rằng, người biết tiết chế lòng ham muốn sẽ không bao giờ bị ràng buộc. Điều này có nghĩa là khi chúng ta biết kiềm chế, hạn chế những ham muốn không cần thiết, chúng ta sẽ không còn bị những ham muốn đó kiểm soát. Một cuộc sống tự do thực sự là khi chúng ta không còn bị lòng tham dẫn dắt, khi ta có thể kiểm soát ham muốn thay vì để chúng kiểm soát mình. Thực hành lòng biết ơn cũng là một trong những phương pháp hiệu quả để giảm bớt lòng tham. Khi ta biết ơn những gì mình đang có, ta sẽ không còn cảm thấy thiếu thốn hay cần thêm nhiều thứ nữa để được hạnh phúc. Lòng biết ơn giúp ta tập trung vào những điều tốt đẹp hiện hữu trong cuộc sống, từ đó làm giảm sự ham muốn về những điều không cần thiết. Hãy dành thời gian hàng ngày để nhìn lại và trân trọng những điều mà cuộc sống đã ban tặng cho bạn. Khi ta nuôi dưỡng lòng biết ơn, lòng tham tự nhiên sẽ lắng dịu. Một cách thực hành khác để giảm bớt lòng tham là từ bi. Khi ta biết quan tâm đến người khác và nghĩ cho họ, lòng tham sẽ dần bị thay thế bởi lòng từ bi. Đức Phật đã dạy rằng, lòng từ bi là con đường dẫn đến giải thoát khỏi khổ đau. Khi ta yêu thương và chia sẻ với người khác, ta sẽ thấy rằng cuộc sống không còn là việc phải có thêm, mà là việc cho đi và chia sẻ. Khi lòng từ bi phát triển, lòng tham sẽ tự nhiên tan biến. Cuối cùng, hãy nhận thức rõ rằng mọi thứ trong cuộc sống đều vô thường, không có gì tồn tại mãi mãi, kể cả những điều mà ta khao khát hoặc sở hữu. Khi ta nhận ra rằng mọi thứ chỉ là tạm thời, ta sẽ bớt dính mắc vào chúng. Đức Phật đã dạy, tất cả các pháp đều vô thường. Hãy buông bỏ và bạn sẽ được tự do. Nhận thức về sự vô thường giúp chúng ta buông bỏ ham muốn một cách dễ dàng hơn, bởi ta biết rằng không có gì thực sự thuộc về mình mãi mãi. Giảm bớt lòng tham và sự ham muốn trong cuộc sống không chỉ là việc hạn chế những thứ bên ngoài, mà còn là việc chuyển hóa bên trong. Khi ta có thể điều chỉnh tâm trí mình để nhìn nhận cuộc sống theo cách khác, lòng tham sẽ dần dần tan biến. Hạnh phúc không đến từ việc có thêm nhiều thứ, mà từ khả năng buông bỏ, biết đủ và trân trọng những gì mình đang có. 10 tại sao những thành tựu vật chất không mang lại sự mãn nguyện lâu dài. Những thành tựu vật chất có thể mang lại cho con người một cảm giác thỏa mãn tạm thời, nhưng không bao giờ mang đến sự mãn nguyện lâu dài. Điều này xuất phát từ bản chất của con người và cách mà ham muốn và tham ái luôn thúc đẩy chúng ta muốn nhiều hơn nữa. Đức Phật đã từng dạy rằng, không có sự hài lòng nào đến từ việc đuổi theo các dục vọng. Dù bạn có đạt được bao nhiêu thành tựu, nếu tâm bạn vẫn bị điều khiển bởi những ham muốn vô tận, bạn sẽ không bao giờ thực sự an lạc và hạnh phúc. Trước hết, chúng ta cần nhìn nhận rõ ràng rằng thành tựu vật chất chỉ là những thứ bên ngoài, không liên quan gì đến bản chất bên trong của con người. Khi chúng ta cố gắng tích lũy của cải, địa vị hay quyền lực, điều đó có thể giúp chúng ta cảm thấy tự hào
trong một khoảng thời gian ngắn, nhưng những giá trị ngoại cảnh đó chỉ tồn tại trong thế giới bên ngoài và không thể ảnh hưởng sâu sắc đến tâm hồn. Tâm chính là cội nguồn của sự hài lòng hoặc khổ đau, và chỉ có việc điều chỉnh tâm trí mới có thể mang lại sự mãn nguyện thực sự. Thành tựu vật chất mang lại niềm vui thoáng qua, bởi vì chúng có tính chất tạm thời. Bất cứ khi nào chúng ta đạt được một mục tiêu nào đó, dù đó là một ngôi nhà mới, một chiếc xe hơi sang trọng hay một chức vị cao trong xã hội, cảm giác hài lòng sẽ chỉ kéo dài trong thời gian ngắn. Sau đó, chúng ta lại tiếp tục tìm kiếm những mục tiêu mới, bởi sự hài lòng ban đầu sẽ nhanh chóng phai nhạt. Con người thường quen dần với những gì mình có, và khi đã sở hữu một điều gì đó, ta lại muốn thứ lớn hơn, đắt giá hơn hoặc uy quyền hơn. Điều này tạo ra một vòng xoáy vô tận, và chúng ta không bao giờ cảm thấy thực sự mãn nguyện. Ham muốn cũng chính là yếu tố dẫn dắt chúng ta vào sự không thỏa mãn. Khi đạt được một thành tựu, con người sẽ bắt đầu so sánh bản thân với những người khác. So sánh này dẫn đến cảm giác thiếu thốn và khao khát nhiều hơn nữa, khiến cho lòng tham trở nên không giới hạn. Khi ta có một chiếc xe, ta muốn một chiếc xe tốt hơn. Khi ta đã có một căn nhà, ta lại muốn một căn nhà lớn hơn. Sự khao khát này chỉ khiến con người lạc lối trong việc tìm kiếm hạnh phúc thông qua những thứ bên ngoài, mà quên mất rằng sự thỏa mãn thực sự đến từ việc biết đủ và chấp nhận. Đức Phật đã từng nói rằng không có sự giàu có nào lớn hơn sự biết đủ. Điều này nhấn mạnh rằng hạnh phúc và mãn nguyện không phụ thuộc vào việc bạn có bao nhiêu tài sản, mà là việc bạn trân trọng những gì mình đang có. Những người chỉ dựa vào thành tựu vật chất để tìm kiếm hạnh phúc thường sẽ sống trong sự không hài lòng và lo lắng về việc mất đi những gì họ có, lo lắng về việc liệu họ có đủ khả năng để đạt được nhiều hơn nữa, và luôn cảm thấy cuộc sống chưa đủ đầy. Ngoài ra, vô thường là một yếu tố không thể bỏ qua khi nói về sự tạm thời của những thành tựu vật chất. Mọi thứ trong cuộc sống đều thay đổi theo thời gian. Vật chất có thể mất đi, bị hủy hoại hoặc thay đổi. Những thứ mà chúng ta từng nghĩ là quý giá nhất có thể trở nên vô nghĩa sau một thời gian dài. Khi con người gắn bó quá nhiều với vật chất, họ sẽ cảm thấy sụp đổ khi những thứ đó biến mất. Điều này khiến chúng ta không ổn định và dễ dàng rơi vào trạng thái bất an, bởi không có gì tồn tại mãi mãi. Khi chúng ta dựa vào những thứ tạm thời để tìm kiếm sự ổn định, chúng ta chỉ nhận lại sự bất ổn và lo âu. Một yếu tố khác khiến thành tựu vật chất không mang lại sự mãn nguyện lâu dài là sự cô đơn mà nó có thể mang lại. Nhiều người đuổi theo vật chất đến mức bỏ qua các mối quan hệ xung quanh, đánh đổi thời gian bên gia đình, bạn bè, hoặc thậm chí từ bỏ những giá trị tinh thần. Khi họ đạt được những mục tiêu vật chất, họ thường nhận ra rằng hạnh phúc không đến từ những thứ họ có, mà từ những mối quan hệ sâu sắc và ý nghĩa trong cuộc sống. Tuy nhiên, khi đã quá xa rời những người thân yêu và các giá trị tinh thần, sự trống rỗng trong tâm hồn trở nên không thể lấp đầy. Dù họ có sở hữu bao nhiêu thành tựu đi chăng nữa, cảm giác thỏa mãn tạm thời mà vật chất mang lại cũng giống như uống nước muối để giải khát. Khi uống vào, ta có cảm giác đã làm dịu cơn khát, nhưng sau đó lại khát hơn nữa. Việc tích lũy vật chất cũng như vậy, nó chỉ tạo ra ảo tưởng về hạnh phúc, nhưng không bao giờ có thể mang đến sự an yên lâu dài. Con người càng cố gắng chiếm hữu, họ càng cảm thấy mình thiếu thốn và không đủ. Đức Phật dạy rằng, sự thỏa mãn không đến từ việc có thêm nhiều hơn, mà đến từ việc buông bỏ. Khi chúng ta giải thoát mình khỏi những ham muốn và khát khao, chúng ta mới có thể đạt được sự bình an thực sự. Để tìm kiếm sự mãn nguyện lâu dài, con người cần phải quay trở về với nội tâm, tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong thay vì từ những thành tựu bên ngoài. Những giá trị như lòng biết ơn, từ bi và biết đủ mới là cội nguồn của sự thỏa mãn chân thật. Khi chúng ta biết trân trọng những gì mình đang có, sống trong tình thương và chia sẻ, chúng ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở việc sở hữu, mà ở việc cho đi và tìm thấy sự bình an trong tâm hồn. Những thành tựu vật chất không sai, chúng có thể mang lại sự tiện nghi và thoải mái cho cuộc sống. Nhưng khi chúng trở thành mục tiêu chính và trung tâm của cuộc đời, chúng ta sẽ rơi vào vòng xoáy không hài lòng và bất an. Sự mãn nguyện lâu dài chỉ đến khi chúng ta hiểu rõ rằng hạnh phúc không đến từ bên ngoài, mà từ sự tự do nội tâm và khả năng buông bỏ những ham muốn không cần thiết. 11. Sống đơn giản có thực sự mang lại bình an và hạnh phúc không? Sống đơn giản thực sự có thể mang lại bình an và hạnh phúc cho con người. Nhưng để hiểu rõ điều này, chúng ta cần xem xét nhiều khía cạnh khác nhau
trong cuộc sống và tâm hồn của mỗi người. Sự đơn giản không chỉ nằm ở việc sống trong một không gian ít đồ đạc hay tiêu dùng ít hơn, mà còn liên quan đến cách mà chúng ta suy nghĩ, cảm nhận và đối diện với những thách thức trong cuộc sống hàng ngày. Khi nhìn vào cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị cuốn vào vòng xoáy của công việc, áp lực và các mối quan hệ xã hội phức tạp. Mọi thứ dường như trở nên mờ nhạt trong sự bận rộn này. Đức Phật đã dạy rằng, giá trị của cuộc sống không nằm ở những gì bạn có, mà ở cách bạn sống và cảm nhận từng khoảnh khắc. Điều này nhấn mạnh rằng, khi chúng ta quay về với sự đơn giản, chúng ta sẽ tìm thấy những điều quý giá và thực sự có ý nghĩa hơn. Sống đơn giản có nghĩa là loại bỏ những phức tạp không cần thiết trong cuộc sống. Khi không còn bị ràng buộc bởi những điều không quan trọng, chúng ta có thể tập trung vào những gì thực sự có giá trị. Việc này không chỉ giúp chúng ta tiết kiệm thời gian, năng lượng, mà còn mở ra không gian cho những suy nghĩ và cảm xúc tích cực. Thay vì chạy đua theo những mục tiêu vật chất hay theo đuổi những danh vọng phù phiếm, sống đơn giản cho phép chúng ta tìm kiếm và cảm nhận hạnh phúc từ những điều nhỏ bé nhất. Một bữa cơm gia đình ấm cúng, những phút giây yên bình bên bạn bè, hay đơn giản là khoảnh khắc thảnh thơi giữa thiên nhiên. Khi con người chọn sống đơn giản, họ thường cảm thấy nhẹ nhàng hơn, không còn gánh nặng của nhiều thứ trên vai. Họ có thể dễ dàng thả lỏng tâm hồn và hòa mình vào từng khoảnh khắc của cuộc sống. Những suy nghĩ tiêu cực, những lo lắng về tương lai hay sự không chắc chắn sẽ dần được giảm bớt. Điều này hoàn toàn phù hợp với một câu nói nổi tiếng của Đức Phật: sự bình an đến từ bên trong, không phải từ bên ngoài. Khi chúng ta giải phóng tâm trí khỏi những bận tâm bên ngoài, ta sẽ thấy tâm hồn mình trở nên nhẹ nhàng hơn. Sống đơn giản cũng khuyến khích con người phát triển những giá trị tinh thần sâu sắc hơn. Khi không còn bị cuốn vào những thứ vật chất, chúng ta có thời gian để chăm sóc cho tâm hồn. Điều này giúp con người có thể tập trung vào những giá trị như yêu thương, từ bi và sự trân trọng. Khi sống trong sự đơn giản, chúng ta sẽ dễ dàng thấy được cái đẹp xung quanh, những điều bình dị mà trước đây có thể bị lãng quên. Chúng ta sẽ trở nên nhạy cảm hơn với cảm xúc của chính mình và của người khác, từ đó tạo ra những mối quan hệ sâu sắc và có ý nghĩa. Nhiều người trong xã hội hiện đại thường tìm kiếm hạnh phúc thông qua những tiêu chuẩn xã hội hay thành công vật chất, nhưng chính những điều đó lại khiến họ cảm thấy trống rỗng. Sự đơn giản giúp họ nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở việc có nhiều thứ, mà nằm ở cách mà chúng ta trân trọng những gì mình đang có. Một cuộc sống đơn giản thường mang đến cho con người một cái nhìn khác về giá trị thực sự của hạnh phúc. Khi ta biết đủ, ta sẽ không còn cảm thấy thèm khát, không còn cảm thấy mình thiếu thốn. Sống đơn giản cũng đồng nghĩa với việc giảm bớt sự so sánh với người khác. Trong thế giới hiện đại, việc so sánh bản thân với người khác trở thành một thói quen khó bỏ. Những mạng xã hội thường khiến con người cảm thấy mình không đủ tốt, không đủ thành công, từ đó tạo ra áp lực phải theo kịp mọi người xung quanh. Nhưng khi ta chọn sống đơn giản, ta sẽ học được cách chấp nhận bản thân và những giá trị riêng của mình. Đức Phật đã nói, hãy tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong, thay vì bên ngoài. Khi không còn so sánh, tâm hồn ta sẽ tìm thấy bình an và từ đó cảm thấy hạnh phúc hơn với những gì mình có. Cuối cùng, sống đơn giản còn giúp chúng ta có thể kết nối tốt hơn với thiên nhiên và thế giới xung quanh. Trong những phút giây thảnh thơi, ta có thể nhìn ngắm cây cỏ, bầu trời hay các loài động vật xung quanh. Những khoảnh khắc nhỏ bé này giúp ta nhận ra rằng cuộc sống thực sự đơn giản và hạnh phúc không phải là điều gì xa vời, mà chỉ cần ta mở lòng và cảm nhận. Khi ta trở nên gần gũi hơn với thiên nhiên, ta cũng học được cách yêu thương và tôn trọng cuộc sống. Đây là những giá trị cốt lõi mà Đức Phật luôn nhấn mạnh: tôn trọng sự sống, trân trọng từng khoảnh khắc. Sống đơn giản là một con đường dẫn đến bình an và hạnh phúc, không chỉ giúp con người tìm thấy niềm vui trong những điều bình dị, mà còn giúp họ phát triển những giá trị sâu sắc hơn trong tâm hồn. Khi chúng ta biết đủ, chấp nhận bản thân và cảm nhận những điều nhỏ bé xung quanh, chúng ta sẽ thực sự tìm thấy hạnh phúc. Thực hành sự đơn giản không phải là từ bỏ mọi thứ, mà là chọn lọc những gì thực sự quan trọng và trân trọng chúng. Khi đó, cuộc sống sẽ trở nên nhẹ nhàng, tươi đẹp và đầy ý nghĩa. 12. Làm sao để vượt qua những khó khăn và thất bại trong cuộc đời? Vượt qua những khó khăn và thất bại trong cuộc đời không phải là điều dễ dàng, nhưng nó lại là một phần không thể thiếu trong hành trình trưởng thành của mỗi người. Những thử thách và gian khổ mà chúng ta gặp phải thực sự có thể trở thành những bài học quý giá
giúp chúng ta phát triển và hoàn thiện bản thân. Đức Phật đã dạy rằng khổ đau là một phần của cuộc sống, nhưng điều quan trọng là cách mà chúng ta đối mặt và vượt qua nó. Khi phải đối diện với khó khăn, nhiều người thường cảm thấy phá nản lòng và mất phương hướng. Điều này hoàn toàn tự nhiên, nhưng cách mà chúng ta phản ứng với những cảm xúc đó lại quyết định sự phát triển của chính mình. Thay vì chìm đắm trong nỗi buồn, chúng ta nên nhìn nhận và chấp nhận thực tế rằng khó khăn là điều không thể tránh khỏi. Trong những lúc như vậy, việc thực hành thiền hoặc các bài tập chánh niệm có thể giúp chúng ta bình tĩnh lại, làm cho tâm hồn trở nên trong sáng hơn. Từ đó có cách nhìn rõ ràng hơn về vấn đề. Chấp nhận khó khăn là bước đầu tiên để vượt qua nó. Đức Phật đã chỉ ra rằng mọi thứ trong cuộc sống đều mang tính tạm thời, kể cả đau khổ. Khi chúng ta nhận thức rằng những khó khăn chỉ là một phần nhỏ trong hành trình dài của cuộc sống, chúng ta sẽ dễ dàng hơn trong việc tìm kiếm giải pháp. Việc ghi chú lại cảm xúc và suy nghĩ của mình trong những thời điểm khó khăn cũng là một cách hữu hiệu để nhận diện những vấn đề đang cản trở mình. Khi chúng ta viết ra, tâm trí sẽ được giải phóng và từ đó có thể đưa ra những quyết định sáng suốt hơn. Để vượt qua khó khăn, một trong những yếu tố quan trọng là hành động. Đức Phật từng nói, hãy thực hiện những việc nhỏ bé với lòng tận tâm. Chúng ta không thể thay đổi ngay lập tức hoàn cảnh khó khăn, nhưng chúng ta có thể thực hiện những bước nhỏ để cải thiện tình hình. Việc này không chỉ giúp ta cảm thấy có động lực hơn, mà còn tạo ra những cơ hội mới trong cuộc sống. Khi ta bắt tay vào hành động, mọi thứ sẽ dần dần trở nên rõ ràng hơn và chúng ta sẽ tìm ra được giải pháp cho những vấn đề mà trước đây có vẻ không thể vượt qua. Điều cần thiết là tinh thần kiên nhẫn và quyết tâm. Sự kiên nhẫn không có nghĩa là chờ đợi mà không làm gì, mà là sự quyết tâm tiếp tục cố gắng, mặc dù mọi thứ có thể không như mong muốn. Đức Phật đã nói, kiên nhẫn là chìa khóa dẫn đến thành công. Việc kiên trì với những nỗ lực của mình sẽ giúp chúng ta đạt được những kết quả tích cực. Dù có thể không ngay lập tức, trong hành trình vượt qua khó khăn, cũng rất quan trọng là chúng ta cần phải tìm kiếm sự hỗ trợ từ những người xung quanh. Đôi khi, chỉ cần một lời khuyên, một cái ôm, hoặc chỉ là một cái nhìn thấu hiểu từ người thân, có thể giúp chúng ta cảm thấy được an ủi và tiếp thêm sức mạnh. Những mối quan hệ này có thể cung cấp cho chúng ta những góc nhìn mới, cũng như sự động viên cần thiết để bước tiếp. Không chỉ dừng lại ở đó, chúng ta cần phải xem thất bại như một phần không thể thiếu trong quá trình học hỏi. Mỗi lần vấp ngã là một lần chúng ta học được điều gì đó mới mẻ. Mỗi thất bại đều mang đến những bài học giá trị, giúp chúng ta hoàn thiện hơn. Đức Phật đã chỉ ra rằng mọi thất bại đều mang lại tri thức. Khi chúng ta hiểu được rằng không có thất bại nào là vô nghĩa, chúng ta sẽ dễ dàng hơn trong việc đứng dậy sau mỗi cú ngã. Điều quan trọng là cần có một tâm trí cởi mở để học hỏi từ những sai lầm của chính mình. Khi chúng ta phân tích những gì đã xảy ra, nhận ra được những sai sót và lý do dẫn đến thất bại, chúng ta sẽ có cơ hội để phát triển hơn trong tương lai. Hãy nhớ rằng không có ai hoàn hảo và mọi người đều mắc sai lầm. Chấp nhận và học hỏi từ những sai lầm đó là một cách tuyệt vời để trưởng thành. Một phương pháp khác để vượt qua khó khăn là thực hành lòng biết ơn. Mặc dù trong những lúc khó khăn, chúng ta có thể cảm thấy bị chôn vùi dưới áp lực, nhưng việc nhìn nhận những điều tốt đẹp xung quanh và trân trọng chúng có thể giúp chúng ta thay đổi góc nhìn. Chúng ta có thể ghi lại những điều mà chúng ta cảm thấy biết ơn mỗi ngày, từ những điều nhỏ nhặt như bữa ăn ngon, một ngày nắng đẹp, đến những mối quan hệ ý nghĩa trong đời sống. Lòng biết ơn không chỉ giúp chúng ta nhận ra rằng có nhiều điều tốt đẹp vẫn tồn tại, mà còn giúp chúng ta củng cố tinh thần và năng lượng để tiếp tục đối mặt với khó khăn. Thực tế là mỗi người trong chúng ta đều có khả năng để vượt qua khó khăn. Chúng ta cần tin tưởng vào bản thân và khả năng của mình. Một câu nói của Đức Phật rất nổi tiếng là con đường dẫn đến giải thoát nằm trong tay bạn. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng không ai có thể làm thay chúng ta. Mỗi quyết định, mỗi hành động đều mang lại ảnh hưởng đến cuộc sống của chính chúng ta. Chúng ta cần phải có niềm tin vào khả năng vượt qua thử thách và thay đổi cuộc sống của mình. Cuối cùng, việc chăm sóc cho bản thân cũng đóng vai trò rất quan trọng trong việc vượt qua khó khăn và thất bại. Hãy dành thời gian cho bản thân, cho những điều mà bạn yêu thích và chăm sóc cho sức khỏe tinh thần của mình. Việc này có thể bao gồm những hoạt động như thể dục, thiền, hoặc đơn giản chỉ là một buổi dạo chơi trong công viên. Tâm trí và cơ thể khỏe mạnh sẽ giúp chúng ta có thêm sức mạnh để đối diện
với mọi thử thách trong cuộc sống. Khó khăn và thất bại không phải là kết thúc mà chỉ là một chương mới trong cuộc đời mỗi người. Chúng ta có thể học hỏi từ chúng, phát triển từ chúng và quan trọng nhất, không bao giờ được từ bỏ. Hãy nhìn nhận khó khăn như một cơ hội để trưởng thành và hoàn thiện bản thân. Hãy nhớ rằng, trong mỗi khó khăn luôn có ánh sáng của sự hy vọng đang chờ đợi chúng ta khám phá. 13. Sống với hiện tại có ý nghĩa như thế nào đối với hạnh phúc? Sống với hiện tại không chỉ là một khái niệm triết lý, mà còn là một nguyên tắc giúp mỗi người chúng ta tìm thấy hạnh phúc và bình an trong cuộc sống. Trong thế giới hiện đại, với nhịp sống hối hả, con người thường dễ bị cuốn vào những lo toan, bận rộn và những suy nghĩ về quá khứ hay tương lai. Chính vì thế, việc sống trọn vẹn với hiện tại trở nên ngày càng quan trọng. Theo Đức Phật, thực tại chính là những gì đang diễn ra ngay tại thời điểm này. Khi chúng ta sống trong hiện tại, chúng ta có cơ hội để trải nghiệm mọi cảm giác, cảm xúc và khoảnh khắc một cách chân thực nhất. Hạnh phúc không phải là một đích đến mà là một hành trình, và hành trình đó chỉ có thể được trải nghiệm trọn vẹn khi ta sống với những gì đang diễn ra xung quanh mình. Một trong những lý do mà sống với hiện tại mang lại hạnh phúc là vì nó giúp chúng ta giảm bớt căng thẳng và lo âu. Khi chúng ta thường xuyên quay lưng lại với hiện tại, tâm trí sẽ bị trôi dạt đến những suy nghĩ về những điều đã xảy ra trong quá khứ hoặc những mối bận tâm về tương lai. Điều này dẫn đến những cảm giác như hối tiếc, sợ hãi hay bồn chồn. Ngược lại, khi ta tập trung vào hiện tại, ta có thể cảm nhận sự bình yên, hạnh phúc và niềm vui trong từng khoảnh khắc, dù là nhỏ nhất. Chẳng hạn, việc thưởng thức một tách trà nóng hay ngắm nhìn một bầu trời đầy sao đều có thể trở thành những trải nghiệm đầy ý nghĩa nếu ta chú tâm vào chúng. Thực tế, việc sống với hiện tại cũng giúp chúng ta phát triển một tâm trí lạc quan hơn. Khi chúng ta không còn bị vướng bận bởi những nỗi đau quá khứ hay lo lắng cho tương lai, ta có thể thấy rõ hơn những điều tốt đẹp đang xảy ra trong cuộc sống. Một câu nói nổi tiếng của Đức Phật nhấn mạnh rằng, khi tâm trí chúng ta sống trong hiện tại, mọi điều tốt đẹp sẽ đến với chúng ta. Điều này có nghĩa là khi ta mở lòng đón nhận những gì đang diễn ra, ta sẽ dễ dàng nhận ra và tận hưởng những điều tuyệt vời mà cuộc sống mang lại. Không chỉ giúp giảm bớt căng thẳng và nuôi dưỡng tâm trí lạc quan, sống với hiện tại cũng thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp với những người xung quanh. Khi ta thực sự hiện diện trong khoảnh khắc, ta có thể lắng nghe và kết nối với người khác một cách chân thành hơn. Những cuộc trò chuyện trở nên ý nghĩa hơn, những mối quan hệ trở nên gắn bó hơn. Chẳng hạn, khi ngồi cùng bạn bè và chia sẻ những câu chuyện, nếu ta thực sự chú ý và không bị phân tâm bởi điện thoại hay những suy nghĩ khác, ta sẽ cảm nhận được sự ấm áp và tình yêu thương từ những người xung quanh. Điều này không chỉ làm cho ta cảm thấy hạnh phúc, mà còn tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ, khiến cho cuộc sống trở nên phong phú hơn. Sống với hiện tại cũng có thể giúp ta nhận thức rõ hơn về cảm xúc của bản thân. Khi ta dừng lại để cảm nhận những gì đang xảy ra trong cơ thể và tâm trí, ta sẽ trở nên nhạy cảm hơn với những trạng thái cảm xúc của chính mình. Điều này rất quan trọng vì nó giúp ta hiểu rõ hơn về những điều khiến ta vui vẻ hoặc không thoải mái. Đức Phật từng nói, biết rõ cảm xúc của mình là bước đầu tiên để đạt được bình an. Khi ta nhận ra được cảm xúc của bản thân, ta có thể tìm cách xử lý chúng một cách hiệu quả hơn, từ đó cải thiện chất lượng cuộc sống của mình. Việc thực hành sống với hiện tại còn có thể thực hiện qua nhiều cách khác nhau. Một trong những cách đơn giản và hiệu quả nhất là thiền. Thiền không chỉ giúp chúng ta tĩnh lặng tâm trí, mà còn giúp chúng ta trở nên nhạy bén hơn với những cảm giác hiện tại. Trong quá trình thiền, khi ta tập trung vào hơi thở, ta sẽ dần dần nhận ra những suy nghĩ lộn xộn trong đầu và học cách không bị chúng chi phối. Từ đó, ta có thể đạt được một trạng thái tinh thần thư thái, dễ dàng đón nhận mọi thứ trong cuộc sống. Thực hành chánh niệm cũng là một cách tuyệt vời để sống với hiện tại. Điều này có nghĩa là chú ý đến từng hoạt động trong cuộc sống hàng ngày mà không phán xét hay phân tích. Chẳng hạn, khi ăn cơm, ta nên chú tâm vào hương vị, kết cấu và cảm giác của từng miếng ăn. Điều này không chỉ giúp cho bữa ăn trở nên thú vị hơn, mà còn làm tăng sự hài lòng và cảm nhận về hạnh phúc. Chính việc lắng nghe bản thân trong từng khoảnh khắc đã giúp ta trân trọng cuộc sống hơn, từ đó tạo ra những khoảnh khắc hạnh phúc. Một khía cạnh quan trọng khác của việc sống với hiện tại là thực hành lòng biết ơn. Hàng ngày, ta có thể dành thời gian để nhận ra những điều tốt đẹp mà cuộc sống đã ban tặng. Điều này có thể là một ly nước mát, một ngày nắng đẹp, hay một nụ cười từ người thân.
Lòng biết ơn không chỉ giúp ta trân trọng những gì mình đang có, mà còn nuôi dưỡng tâm hồn và tạo ra những cảm xúc tích cực, từ đó làm tăng cường cảm giác hạnh phúc trong cuộc sống. Khi ta thực hành sống với hiện tại, cũng có thể phát sinh những thử thách. Nhiều người có thể cảm thấy khó khăn trong việc ngừng suy nghĩ về những điều đã qua, hoặc lo lắng về những gì sắp tới. Điều này hoàn toàn bình thường và cần thời gian để điều chỉnh. Quan trọng là chúng ta không nên tự phê phán bản thân khi cảm thấy như vậy. Hãy nhớ rằng, mỗi bước nhỏ trong hành trình sống với hiện tại đều đáng trân trọng. Đức Phật từng dạy rằng, mỗi bước đi trong chánh niệm là một bước đến gần hơn với hạnh phúc. Đôi khi, sống với hiện tại cũng có thể khiến ta đối mặt với những cảm xúc không thoải mái. Thay vì trốn tránh, việc chấp nhận và trải nghiệm những cảm xúc đó sẽ giúp ta học hỏi và trưởng thành hơn. Khi ta dám đối diện với nỗi buồn, sự cô đơn hay bất kỳ cảm xúc nào khác, ta sẽ thấy rằng chúng cũng chỉ là những phần nhỏ của cuộc sống, không phải toàn bộ. Cuối cùng, sống với hiện tại không có nghĩa là từ bỏ ước mơ hay mục tiêu trong tương lai. Thực tế, nó có thể giúp ta trở nên sáng tạo hơn trong việc đạt được những điều đó. Khi ta có thể tập trung vào từng bước đi, ta sẽ có khả năng nhìn nhận rõ hơn về con đường phía trước, từ đó đưa ra những quyết định đúng đắn và hợp lý hơn. Đức Phật khuyên rằng, hãy hành động với sự chánh niệm và hạnh phúc sẽ theo sau. Việc sống với hiện tại không chỉ giúp ta tìm thấy bình an và hạnh phúc trong từng khoảnh khắc, mà còn là con đường để hiểu rõ bản thân và thế giới xung quanh. Mỗi ngày trôi qua đều là một cơ hội mới để khám phá, học hỏi và trưởng thành. Hãy sống trọn vẹn với những gì đang diễn ra và bạn sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không phải là điều gì xa vời mà luôn hiện hữu trong chính cuộc sống của chúng ta. 14. Làm sao để giữ cho tâm hồn luôn thanh thản giữa sự cạnh tranh và ganh đua? Giữa xã hội hiện đại đầy cạnh tranh và ganh đua, việc giữ cho tâm hồn luôn thanh thản là một thách thức không nhỏ. Tuy nhiên, việc này không phải là điều không thể thực hiện được. Để duy trì sự thanh thản trong tâm hồn, điều quan trọng là chúng ta cần hiểu rõ về bản thân và áp dụng những nguyên tắc sống tích cực. Đầu tiên, một trong những phương pháp hiệu quả nhất để giữ cho tâm hồn thanh thản là thực hành chánh niệm. Chánh niệm là việc chúng ta dành thời gian để chú ý đến những gì đang diễn ra trong hiện tại mà không phán xét hay phân tích. Khi ta sống trong hiện tại, ta có thể cảm nhận rõ hơn về cảm xúc và suy nghĩ của chính mình. Một khi nhận thức được cảm xúc của mình, ta có thể kiểm soát chúng tốt hơn. Như Đức Phật đã từng dạy, tâm của người chính là nơi tạo ra hạnh phúc hay đau khổ. Điều này nhấn mạnh rằng, việc giữ tâm trí luôn sáng tỏ và bình tĩnh sẽ quyết định được trạng thái cảm xúc của chúng ta trong mọi tình huống. Việc thực hành chánh niệm không chỉ giúp ta có được sự bình an trong tâm hồn, mà còn làm cho chúng ta bớt nhạy cảm với những áp lực từ bên ngoài. Khi nhìn thấy sự ganh đua xung quanh, ta có thể giữ một khoảng cách nhất định để không bị cuốn vào vòng xoáy cạnh tranh. Hãy thử dành vài phút mỗi ngày để ngồi yên, tập trung vào hơi thở và cảm nhận sự yên bình mà nó mang lại. Điều này sẽ giúp cho tâm hồn bạn trở nên nhẹ nhàng hơn và dễ dàng chấp nhận mọi tình huống xảy ra xung quanh. Bên cạnh đó, hãy xác định rõ những giá trị sống của bản thân. Trong xã hội hiện đại, nhiều người thường chạy theo những tiêu chuẩn hay giá trị mà người khác đặt ra, dẫn đến sự căng thẳng và áp lực. Đức Phật dạy rằng, biết đủ và chấp nhận chính mình là chìa khóa để có được hạnh phúc. Khi bạn biết rõ giá trị của bản thân và không so sánh mình với người khác, bạn sẽ không còn cảm thấy bất an hay áp lực trong việc cạnh tranh. Hãy nhớ rằng mỗi người có một con đường riêng và những thành tựu khác nhau. Do đó, việc so sánh chỉ làm bạn thêm khổ đau. Đồng thời, để giữ cho tâm hồn thanh thản, hãy học cách buông bỏ những điều không cần thiết. Cuộc sống không thể tránh khỏi những cảm xúc tiêu cực như ghen tị hay thất vọng. Thay vì đè nén hay che giấu những cảm xúc đó, hãy chấp nhận chúng như là một phần của cuộc sống. Như Đức Phật đã dạy, đau khổ không thể tránh khỏi, nhưng sự chịu đựng và chấp nhận nó mới là điều quan trọng. Hãy dành thời gian để tự hỏi bản thân, tại sao mình lại cảm thấy như vậy? Liệu điều này có thực sự cần thiết hay không? Khi bạn hiểu rõ nguyên nhân gốc rễ của những cảm xúc tiêu cực, bạn sẽ dễ dàng buông bỏ và sống thanh thản hơn. Thiền cũng là một phương pháp hữu hiệu để giữ cho tâm hồn thanh thản. Thiền giúp tâm trí trở nên trong sáng và thanh tịnh. Trong quá trình thiền, chúng ta không chỉ quan sát mà còn học cách sống trong từng khoảnh khắc. Khi bạn dành thời gian để thiền định, bạn sẽ nhận thấy những ý nghĩ, cảm xúc tiêu cực trôi qua mà không cần phải can thiệp hay phản ứng. Bạn sẽ dần nhận ra rằng những suy nghĩ tiêu cực chỉ là những đám mây mù che khuất ánh sáng của tâm hồn.
Khi những đám mây đó tan đi, bạn sẽ thấy được bầu trời xanh tươi sáng và trong trẻo. Ngoài ra, hãy chăm sóc cho cơ thể và tinh thần của bạn. Việc tập thể dục thường xuyên không chỉ tốt cho sức khỏe thể chất, mà còn giúp tâm trí bạn trở nên thoải mái và thư giãn hơn. Một cơ thể khỏe mạnh sẽ giúp bạn đối phó tốt hơn với những căng thẳng trong cuộc sống. Hãy tìm cho mình những hoạt động thể chất phù hợp, từ việc đi bộ, chạy bộ, tập yoga, cho đến tham gia các lớp thể dục thể thao. Những hoạt động này sẽ giúp bạn giải tỏa stress và làm cho tâm hồn bạn trở nên thư giãn hơn. Mặt khác, giữ mối quan hệ tích cực với mọi người xung quanh cũng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự thanh thản. Những người xung quanh bạn có thể ảnh hưởng rất nhiều đến tâm trạng và cảm xúc của bạn. Hãy tìm kiếm những mối quan hệ tích cực, nơi bạn có thể chia sẻ và nhận được sự hỗ trợ, khích lệ. Như Đức Phật đã dạy, hãy chọn bạn mà chơi. Khi bạn ở bên những người tích cực, bạn sẽ dễ dàng cảm nhận được sự bình an và hạnh phúc. Ngoài ra, hãy học cách thể hiện lòng biết ơn đối với những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Việc biết ơn giúp chúng ta nhận ra rằng cuộc sống có rất nhiều điều đáng trân trọng, ngay cả trong những khoảnh khắc khó khăn. Khi bạn biết ơn, bạn sẽ không còn cảm thấy thiếu thốn hay bất mãn. Như Đức Phật đã nói, người biết ơn sẽ luôn thấy cuộc sống tươi đẹp. Hãy dành thời gian hàng ngày để ghi nhận những điều bạn biết ơn, từ những điều nhỏ bé nhất như ánh nắng mặt trời, cho đến những mối quan hệ thân thiết xung quanh bạn. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sự cạnh tranh và ganh đua không phải là điều xấu nếu bạn biết cách xử lý. Chúng có thể trở thành động lực để phát triển bản thân, nhưng quan trọng là bạn cần duy trì một cái nhìn thực tế và khách quan. Khi bạn không để cho sự ganh đua chi phối tâm trí, bạn sẽ thấy rằng chính sự cạnh tranh đó có thể thúc đẩy bạn đến với những thành công mới mà không gây áp lực hay căng thẳng. Tóm lại, việc giữ cho tâm hồn thanh thản giữa sự cạnh tranh và ganh đua không phải là điều dễ dàng, nhưng hoàn toàn khả thi nếu bạn biết cách áp dụng những nguyên tắc sống tích cực. Hãy thực hành chánh niệm, xác định giá trị sống của bản thân, buông bỏ những điều không cần thiết, thiền, chăm sóc cơ thể, xây dựng mối quan hệ tích cực và thực hành lòng biết ơn. Những nguyên tắc này sẽ giúp bạn duy trì sự bình an trong tâm hồn, bất chấp những khó khăn và thử thách trong cuộc sống. 15. Tại sao người ta thường tìm kiếm hạnh phúc từ bên ngoài mà quên đi nội tâm của chính mình? Con người thường có xu hướng tìm kiếm hạnh phúc từ bên ngoài, như vật chất, danh vọng hay những mối quan hệ xã hội, mà quên đi rằng hạnh phúc thực sự đến từ nội tâm của chính mình. Nguyên nhân của hiện tượng này rất đa dạng, nhưng chủ yếu xuất phát từ cách mà xã hội hiện đại định hình giá trị của con người. Trước tiên, một phần lớn trong chúng ta bị ảnh hưởng bởi những tiêu chuẩn xã hội. Các phương tiện truyền thông, quảng cáo và thậm chí là những câu chuyện hàng ngày đều nhấn mạnh rằng hạnh phúc đến từ việc sở hữu nhiều thứ. Chúng ta thấy hình ảnh những người nổi tiếng, giàu có và thành đạt, và ngay lập tức cảm thấy rằng chỉ cần có được những điều tương tự, chúng ta sẽ tìm thấy hạnh phúc. Sự thực là, những thông điệp này đã tạo ra một sự kỳ vọng không thực tế về cuộc sống. Như Đức Phật đã từng nói, hạnh phúc không đến từ việc sở hữu, mà từ cách chúng ta nhìn nhận cuộc sống. Khi ta quá chú trọng vào những gì bên ngoài, ta dễ dàng bỏ qua những cảm xúc và nhu cầu thực sự bên trong. Một lý do khác khiến con người tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài là sự không chắc chắn về bản thân. Nhiều người cảm thấy không đủ tốt hoặc thiếu tự tin, và vì vậy, họ tìm kiếm sự xác nhận từ bên ngoài. Những người này thường nghĩ rằng nếu họ có được sự công nhận, thành công hay vật chất, họ sẽ cảm thấy tự tin hơn và đạt được hạnh phúc. Tuy nhiên, việc tìm kiếm sự xác nhận bên ngoài sẽ dẫn đến một vòng luẩn quẩn không có hồi kết. Khi bạn tìm kiếm hạnh phúc từ người khác, bạn đang tự đặt mình vào một vị trí phụ thuộc vào ý kiến của người khác. Điều này tạo ra một cảm giác bấp bênh, và bạn sẽ không bao giờ thực sự cảm thấy an toàn với chính mình. Hơn nữa, trong thế giới hiện đại, con người thường sống trong nhịp sống hối hả và bị cuốn vào guồng quay của công việc, gia đình và những mối quan hệ xã hội. Chúng ta thường không có thời gian để dừng lại và suy ngẫm về bản thân, về những gì thực sự làm cho chúng ta hạnh phúc. Như Đức Phật đã khuyên, hãy dành thời gian để tự hỏi chính mình, cái gì là quan trọng nhất trong cuộc sống của bạn. Khi không dành thời gian để lắng nghe nội tâm, bạn sẽ dễ bị cuốn theo những gì xã hội định hình và cảm thấy hạnh phúc là điều gì đó xa vời. Thêm vào đó, con người có xu hướng tập trung vào những thứ tiêu cực xung quanh. Khi đối mặt với những khó khăn, nhiều người cảm thấy dễ dàng hơn khi tìm kiếm sự thoải mái từ bên ngoài, thay vì tìm cách giải quyết những vấn đề trong tâm trí của họ. Họ có thể tìm kiếm sự giải tỏa tạm thời qua việc tiêu xài,
vui chơi hay thậm chí là sử dụng chất kích thích. Những hành động này có thể mang lại cảm giác hạnh phúc trong chốc lát, nhưng không bao giờ mang lại một trạng thái hạnh phúc bền vững. Đức Phật đã chỉ ra rằng những gì bên ngoài không thể giải quyết được nỗi đau từ bên trong. Điều này có nghĩa là bạn cần phải tìm kiếm sự bình an từ bên trong, chứ không phải từ những thứ bên ngoài. Một nguyên nhân không thể bỏ qua là sự tự so sánh với người khác. Xã hội thường khuyến khích sự cạnh tranh và so sánh, khiến cho con người luôn cảm thấy mình không đủ tốt. Khi bạn nhìn thấy những người khác có những thứ mà bạn mong muốn, bạn dễ dàng cảm thấy ghen tị và tự ti. Điều này làm cho bạn tìm kiếm hạnh phúc từ những gì người khác có, mà quên đi rằng mỗi người đều có một hành trình riêng và giá trị riêng. Như Đức Phật đã dạy, hãy tập trung vào chính mình và bạn sẽ tìm thấy hạnh phúc thực sự. Hạnh phúc không phải là một cuộc đua, mà là sự chấp nhận và yêu thương bản thân. Điều quan trọng là khi chúng ta tìm kiếm hạnh phúc từ bên ngoài, chúng ta thường dễ dàng mất đi bản sắc của chính mình. Chúng ta trở nên lệ thuộc vào những thứ bên ngoài để cảm thấy hoàn thiện, trong khi hạnh phúc thực sự đến từ việc nhận ra giá trị và ý nghĩa của cuộc sống. Việc nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở việc sở hữu hay đạt được những điều bên ngoài, mà nằm ở cách chúng ta nuôi dưỡng tâm hồn và tìm thấy sự bình an trong bản thân. Để tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong, việc đầu tiên là chúng ta cần thực hành chánh niệm. Chánh niệm giúp chúng ta sống trong từng khoảnh khắc, nhận biết và chấp nhận những cảm xúc và suy nghĩ của bản thân mà không phán xét. Khi bạn thực hành chánh niệm, bạn sẽ trở nên nhạy bén hơn với những gì đang diễn ra trong tâm trí và cơ thể mình. Điều này không chỉ giúp bạn nhận ra những nguồn cơn của hạnh phúc, mà còn giúp bạn tìm thấy sự thanh thản giữa những khó khăn của cuộc sống. Thực hành lòng biết ơn cũng là một cách tuyệt vời để kết nối với nội tâm của bạn. Khi bạn biết ơn về những điều tốt đẹp trong cuộc sống, bạn sẽ bắt đầu nhận ra rằng hạnh phúc không phải là điều gì đó ở xa vời, mà là những điều giản dị mà bạn có ngay lúc này. Như Đức Phật đã từng nói, người biết ơn sẽ luôn sống trong hạnh phúc. Khi bạn biết trân trọng những gì mình có, bạn sẽ không còn cảm thấy thiếu thốn hay so sánh với người khác. Hơn nữa, hãy dành thời gian để tự tìm hiểu về bản thân. Bạn có thể viết nhật ký, thực hành thiền hoặc tham gia các khóa học phát triển bản thân. Điều này sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn về những gì thực sự làm bạn hạnh phúc và ý nghĩa của cuộc sống. Khi bạn kết nối với nội tâm, bạn sẽ dần dần nhận ra rằng hạnh phúc không đến từ bên ngoài, mà từ chính những gì bạn mang trong lòng. Sự tự yêu thương cũng là một phần quan trọng trong hành trình tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong. Khi bạn yêu thương bản thân, bạn sẽ không còn cần phải tìm kiếm sự công nhận từ bên ngoài. Bạn sẽ học cách chấp nhận những khuyết điểm của mình và tìm thấy sự hoàn hảo trong những điều không hoàn hảo. Đức Phật đã dạy rằng yêu thương bản thân là nền tảng của mọi hạnh phúc. Khi bạn biết yêu thương chính mình, bạn sẽ không còn cảm thấy cô đơn và bất mãn với cuộc sống. Cuối cùng, hãy nhớ rằng hành trình tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong là một quá trình liên tục và không có điểm dừng. Bạn có thể phải đối mặt với những thách thức và khó khăn, nhưng việc kiên trì và quyết tâm sẽ giúp bạn tìm thấy những kho báu quý giá trong nội tâm. Đức Phật đã dạy, tìm kiếm bên ngoài chỉ làm ta thêm khổ, còn tìm kiếm bên trong sẽ mang lại hạnh phúc vĩnh cửu. Khi bạn bắt đầu hành trình này, bạn sẽ nhận ra rằng hạnh phúc thực sự không phải là điều gì xa xôi, mà là một phần không thể thiếu của cuộc sống, nằm ngay trong chính bạn. Cuộc hành trình tìm kiếm hạnh phúc không chỉ đơn thuần là một cuộc đua để đạt được những thành tựu vật chất, mà là một quá trình khám phá bản thân, nơi chúng ta học cách kết nối với những gì sâu thẳm nhất bên trong. Hạnh phúc thực sự không nằm ở bên ngoài, mà là một trạng thái tinh thần mà chúng ta có thể nuôi dưỡng qua từng khoảnh khắc sống, từng hơi thở. Khi chúng ta bắt đầu nhìn nhận cuộc sống bằng con mắt biết ơn, khi chúng ta thực hành chánh niệm và yêu thương bản thân, chúng ta không chỉ tìm thấy sự bình an trong tâm hồn, mà còn khám phá ra sức mạnh vô hình của chính mình. Điều này giúp chúng ta vượt qua những khó khăn, từ bỏ những nỗi lo lắng và sống thật ý nghĩa giữa bộn bề cuộc sống. Hãy cùng nhau bắt đầu hành trình này. Mỗi ngày, hãy dành ít phút để tự hỏi, hạnh phúc của tôi đến từ đâu? Hãy ghi lại những điều mà bạn biết ơn. Hãy thả mình vào những khoảnh khắc hiện tại và chiêm nghiệm vẻ đẹp của cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này có ý nghĩa, hãy cùng lan tỏa thông điệp này đến với mọi người xung quanh. Chia sẻ những cảm nhận, những câu chuyện của bạn về hành trình tìm kiếm hạnh phúc từ bên trong. Cuối cùng, hãy nhớ rằng hạnh phúc không phải là một đích đến, mà là một hành trình. Hãy cho phép chính mình trải nghiệm từng khoảnh khắc, từng cảm xúc, và hãy dũng cảm sống thật với con người của mình.
Hãy cùng nhau tạo ra một cộng đồng nơi mỗi người đều được khuyến khích sống với nội tâm thanh thản và nơi hạnh phúc được xây dựng từ những điều giản dị nhất trong cuộc sống. Mời bạn chia sẻ suy nghĩ của mình và cùng nhau thảo luận về hành trình tìm kiếm hạnh phúc. Hãy để lại những câu hỏi, cảm xúc hay câu chuyện của bạn để chúng ta cùng nhau học hỏi và trưởng thành. Hạnh phúc không chỉ là của riêng bạn mà còn là của tất cả chúng ta.